Gia đình tan vỡ đó là lúc sinh ra những đứa trẻ hiểu chuyện đến đáng thương, nhưng những đứa trẻ ấy khi trưởng thành sẽ là những đứa trẻ nghị lực nhất dù có vấp ngã bao lần đi nữa. Nam chính của chúng ta, Seo Jung Woo từ nhỏ đã phải chịu cảnh cha mất sớm, mẹ vì đơn phương độc mã gồng gánh cả gia đình khiến bà áp lực mà chọn rời bỏ anh, để anh ở lại sống cùng bà nội. Cứ thế dòng đời xô đẩy khiến anh ấy trở thành một sát thủ nhận nhiệm vụ để kiếm sống coi cuộc sống vô thường. Cuộc đời anh ấy đã thay đổi hoàn toàn sau khi nhận được nhiệm vụ theo dõi cuộc sống của nữ chính Yang Sin, một phóng viên mới nhú, một cô bé cũng có hoàn cảnh đáng thương không kém cạnh. Cứ thế giữa vạn người họ vô tình va vào nhau, cùng nhau đi trả một mối thù chung, đó là phải cho tên giết cha của bọn họ phải trả cái giá xứng đáng trước pháp luật. Vậy để biết được chuyện tình này và công cuộc trả thù của họ sẽ có những trắc trở như nào thì hãy cùng tôi vào xem ngay thôi nhé. Cô bé này từ nhỏ đã sống cùng các người chú từng ở trong Impel Down. Lên năm thay vì học mẫu giáo thì cô bé học thứ oách xà lách hơn, đó là bẻ khóa, rồi lên 7 thì mở khóa cả kết sắt bằng ống nghe. Cô đã được các chú truyền lại bí kíp gia truyền của kiến thức bao đời. Bố nuôi của cô bé là một luật sư vô pháp, mà những người chú này lại xem bố cô bé chả khác gì idol, mà lập hẳn một group fan cứng. Họ cùng nhau mở một quán cà phê ngay nhà của cô sau khi cải tà quy chính. Đây chính là cuộc sống thường nhật của Yang Sin, nữ chính của bộ phim hôm nay. Miệng luôn tươi cười, may mắn tự nhiên đến, mỗi ngày đi làm đều ăn món bánh ngọt chú làm thêm vào đó một cốc bạc xỉu, thức uống cho người lụy tình. Nhưng mỗi lần chill như vậy là toàn sắp trễ xe buýt. Trong cái rủi có cái may, sáng sớm vừa lên xe đã ngã vào lòng một anh đẹp trai, là thấy hôm nay hên hên rồi đó nha. Cô vội vàng quay lại xin lỗi thì phát hiện người này cũng kiểu boy lạnh lùng, anh ta biết anh ta đẹp hay gì đấy nên sơ hở là da rẻ. Yang Sin đành ngồi vào vị trí nhưng không ngờ trai đẹp lại ngồi xuống ghế sau lưng cô. Cô sụp dai quay lại nhưng chàng trai lần nữa trốn thoát thành công. Người làm phóng viên như cô lập đánh mùi được nguy hiểm luôn rình rập. Không phải hữu duyên gặp nhau trên dòng đời ngược lối mà Jung Woo được ủy thác hôm nay đến để lấy mẫu DNA của cô. Anh thấy cô dường như đã ngủ say, lẹ cái hèn định giật một cọng tóc trên đầu cô. Nhưng lúc này cô gái đột nhiên ngẩng đầu lên khiến Jung Woo hú hồn thiên địa, bớ làng nước ơi. Yang Sin lấy mũ len đội lại lên đầu. Jung Woo nhìn thấy cảnh tượng chán méo muốn nói, sáng mới đi xem bói bà bói bổ quả câu nói tháng này làm việc suôn sẻ, thuận buồm xuôi gió, nhưng mà sao nó sai. Anh đành bám theo Yang Sin chờ cơ hội ra tay, nhưng Yang Sin từ nhỏ đã được huấn luyện cùng các người chú siêu đạo trích nên dễ dàng nhận ra có người sau lưng. Cô liền chuyển hướng đến nơi có nhiều người. Bà thím Minja đang ngồi trước màn hình máy tính lúc này nhắc nhở Jung Woo đoán trong túi của cô gái nhất định có make up vì sáng nhìn cô hơi nhợt nhạt. Jung Woo nhìn sạp hoa quả bên đường rồi người đi xe đạp, quan sát thấy lon nước ngọt dưới chân mình. Anh như hóa thành cỏ năn nhắm chuẩn rồi đá lon bay vào chiếc xe đạp, sau đó chiếc xe loạng choạng, mất quyền kiểm soát rồi quý vị ơi. Sau đó ngã vào quầy mâm ngũ quả. Lúc Yang Sin đến giúp đỡ họ, Jung Woo thuận lợi cầm túi của cô đi. Anh vội vàng chạy đến nhà vệ sinh lôi đồ ra nhưng nó đều không phải thứ anh muốn. Mà lúc này Yang Sin vừa ba chân bốn cẳng chạy đến kịp, cô vừa gọi điện báo cảnh sát vừa dùng chổi lau chặn cửa nhà vệ sinh lại. Mày không thoát được đâu con trai to be cân tờ niu. Nhưng Jung Woo chỉ cần một tay kéo cửa đã có thể làm gãy cái chổi lau ấy. Anh kéo cô vào trong, để Yang Sin không nhìn thấy gương mặt handsome của mình nên anh một tay đấm vỡ gương. Sau đó ôm cô vào lòng, lấy bấm móng tay ân cần cắt cho cô như một thợ làm nail chuyên nghiệp. Anh cầm móng tay của cô rồi rời đi. Yang Sin lúc này bị dọa đến hồn siêu phách lạc. Jung Woo lấy móng tay đưa cho thuộc hạ bảo cô đặt vào tủ đồ được chỉ định. Sau đó cô gửi tin nhắn chờ người đến lấy. Rất nhanh tủ đồ được mở ra, mà người đến lấy chính là Moon Ho. Sở dĩ anh ta muốn lấy DNA của Yang Sin là vì anh đoán cô có thể là đứa con gái thất lạc nhiều năm của chị dâu mình. Nguyện vọng lớn nhất của chị dâu là có thể tìm được con gái trở về. Mà kết quả xét nghiệm của bệnh viện trùng với dự đoán của anh. Yang Sin chính là con gái của chị dâu. Yang Sin cũng không ke mà tiếp tục lom rom bước. Người đàn ông này chính là Jung Woo. Nhiệm vụ thứ 3 của anh chính là tiếp cận Yang Sin, bắt đầu điều tra tình hình cuộc sống của cô. Jung Woo bám đuôi theo sau. Bà thím, có thật cô gái này là phóng viên không? Sao vậy? Nhìn hành vi của cô ta trông như tên trộm vậy. Cô ta lại lộ mặt trước camera. Cô ấy sợ người khác không nhìn thấy mình à? Lúc này Yang Sin nhìn thấy trên xe cô gái bị người đàn ông bạo lực, vừa muốn tiến đến nhìn thì bị bảo vệ chặn lại. Yang Sin không muốn bỏ qua tin tức hot như này, thế là cô lại đổi chỗ tiếp tục công cuộc stalk của mình. Nhìn cô gái bị đánh dã man cô tính ứng cứu thì tên bảo vệ từ xa đã phùng mang ba trận với cô. Cô đang định quay lại tiếp tục nghĩ cách, đột nhiên nhìn thấy ngôi sao mà mình theo dõi xuất hiện rồi. Cô vội vàng bám theo sau nhưng lại bị cửa an ninh chặn lại. Cô tỏ ý muốn người đàn ông mở cửa nhưng tên này đã biết được ý đồ của cô. Vào lúc Yang Sin bỏ lỡ cơ hội thì một người phụ nữ đến quẹt thẻ mở cửa. Yang Sin đến trước cửa thang máy, thấy nó dừng ở tầng 9. Cô lập tức vui vẻ cứ độc thoại liên thuyên không ngừng, lần này xem anh chạy trốn kiểu gì. Lúc này cô để ý thấy cô gái này chính là người bị tên kia đánh vừa nãy. Sau đó thang máy dừng ở tầng 9, Yang Sin bước ra ngoảnh đầu nhìn cô gái, cảm thấy cô có gì đó không bình thường, nhưng cô không quá bận tâm, sau đó bắt đầu cải trang thành cảnh sát. Lúc này nhìn thang máy không ngừng đi lên, cuối cùng dừng lại ở tầng 25, mà tầng 25 lại chính là tầng cao nhất của tòa nhà. Không lâu sau thang máy lại dừng ở tầng 9, lúc này Jung Woo xuất hiện trong thang máy. Yang Sin tò mò chạy tới hỏi có nhìn thấy cô gái nào trên đó không. Jung Woo lắc đầu tỏ ý không thấy. Yang Sin lúc này nhìn thấy chiếc túi trên sàn cảm thấy có gì đó nó lạ quá hồ mi. Thế là cô đi thang máy lên tầng 25, sau khi bước ra cô vội vàng chạy ra sân thượng. Jung Woo thấy cô gái này càng ngày càng kỳ lạ. Sau khi Yang Sin đến sân thượng, cảnh tượng phía trước đúng như những gì cô dự đoán. Cô liền thông não chi thuật, nhưng dù cô có nói gì cô gái vẫn nhất quyết không xuống. Không còn cách nào, Yang Sin chỉ có thể nói ra quá khứ lâm ly bi đát, sầu ải bi thương của mình để cho cô gái hiểu nên trân trọng cuộc sống này như nào.
Cô nói với cô gái hồi nhỏ cũng từng có suy nghĩ như vậy. 5 tuổi bị bố mẹ ruột vứt vào xọt xác, sau đó chuyển đến 5 cô nhi viện được nhận nuôi rồi lại bị vứt bỏ. Lúc này cô gái cũng bắt đầu rơi lệ, bây giờ chịu đựng một chút, đời người chỉ sống được một lần, giờ mà nghĩ quẩn kiếp sau xứng đáng thành con rán. Sau đó Yang Shin đưa tay ra cứu lấy cô gái, mà tất cả những hành động ấm áp này đều đã bị Jung Hoo lén quay lại. Trong lòng anh lúc này có lẽ đã có thiện cảm với cô gái vô tri này, Jung Hoo lập tức tắt máy quay đi rồi rời khỏi chỗ này. Sau đó Jung Hoo lại cải trang thành khách hàng đến quán cà phê của bố Yang Shin, mục đích để điều tra xem cô có bị bạo hành hay không. Thông qua kính camera gửi ảnh về cho bà thím, phát hiện nhân viên ở đây lại là tội phạm bị bố Yang Shin bắt vào tù. Lúc này Yang Shin với bố lại ngẫu hứng nhảy studio trên nền nhạc của Woody. Thấy vẻ mặt bất lực của nhân viên, có lẽ đây cũng không phải lần đầu tiên. Cảnh tượng hòa thuận xen lẫn tấu hề như vậy thì chuyện bạo hành là không thể. Sau đó anh gửi tất cả các video cho Minja. Minja nói với anh bây giờ chỉ cần điều tra một việc nữa là xong rồi, chính là tìm ra được ước mơ của Yang Shin là gì. Nhưng từ nhỏ cô đã không sử dụng mạng xã hội, như vậy hiện giờ chỉ còn một cách, đó chính là đến phòng của cô tìm ra đáp án. Người đàn ông này lén lút vào phòng của cô gái, muốn thông qua máy tính biết được bí mật của cô. Đang chill tìm kiếm thì bên ngoài lại truyền đến tiếng bước chân. Jung Hoo nhanh chóng trốn đi, người đến chính là chủ nhân căn phòng này, Yang Shin. Sau đó cậu ngồi xuống giường thay đồ. Jung Hoo nhìn thấy đôi chân thon dài trước mặt thì anh chỉ biết nằm và nệm 5 ngô Adi Đà Lạt để tránh bị sa vào phàm tục. Anh cố gắng khiến nhịp tim ổn định trở lại. Lúc này anh nghe thấy tiếng điện thoại của Yang Shin, không ngờ nó lại đang ở trong tay mình. Chưa kịp nghĩ ngợi gì đã ném điện thoại đi. Yang Shin còn tưởng mình nhìn nhầm, lúc cô cúi người nhặt điện thoại tim khiến tim của Jung Hoo muốn nhảy thẳng ra ngoài. May mà Yang Shin không phát hiện ra có gì bất thường. Trước khi đi còn đá cái chân vào gầm giường vào mặt anh. Jung Hoo lập tức cảm thấy nghi ngờ nhân sinh, hôm nay đúng là không xem tử vi khó sống thật. Nghe thấy tiếng đóng cửa thì anh cũng thở phào nhẹ nhõm, đi ra hít thở bầu không khí trong lành. Buổi sáng không được thì ta hành động ban đêm vậy. Nhìn thấy dáng vẻ ngốc nghếch, vô tri của cô gái trước mặt, anh lại suy nghĩ rốt cuộc ước mơ của mình là gì. Nhiệm vụ này bao giờ mới hoàn thành, thật đúng là vô thưởng vô phạt, họa vô đơn chí. Lúc này Minja nhận được email cảnh cáo, chính là báo cáo điều tra của người bị hại. Bên phía cảnh sát đã xác định được thân phận của Jung Hoo, được xếp vào tội phạm bị truy nã. Cô lập tức nói với Jung Hoo để anh rút lui và kết thúc nhiệm vụ ngay bây giờ, bảo anh nhanh chóng tìm nơi trốn. Nhưng Jung Hoo nói với Minja hiện tại không thể rút lui, bởi vì buổi sáng khi anh vào phòng của Yang Shin liền phát hiện ra ảnh của anh ở trong đó. Jung Hoo rất tò mò rốt cuộc Yang Shin là ai. Minja liền nhắc nhở anh, hiện giờ cậu là tội phạm bị truy nã toàn quốc. Jung Hoo nói với cô, có người giao nhiệm vụ cho chúng ta, nói muốn làm xét nghiệm quan hệ, vì vậy chúng ta phải giúp họ lấy được mẫu DNA. Móng tay cũng đã cắt rồi, nhiệm vụ tiếp theo là bảo chúng ta điều tra về ước mơ của cô ấy. Hại tôi phải đi theo cô ta 24/7. Đợi một chút, có phải cô ta giả vờ cắn câu không? Sau đó Minja nói với Jung Hoo vụ án kia nhất định có người lên kế hoạch để hãm hại anh, vì vậy cậu hiện giờ nên ở nhà nghỉ ngơi. Này, có đang nghe tôi nói không hả? Hả? What? Lúc này một chiếc xe trắng đổ bên dưới, mà người trên xe lại không xuống. Rõ ràng người này đang đợi thứ gì đó. Anh lập tức gửi biển số xe cho Minja để cô điều tra chủ nhân chiếc xe là ai. Còn mình lại đến gần vị trí của chiếc xe. Lúc này anh phát hiện người này rất quen, hình như bản thân đã từng gặp ở đâu. Hóa ra người đàn ông đó chính là người ở bức ảnh Yang Shin treo trong nhà. Lúc này Minja nói với anh chủ nhân chiếc xe là Yang Che. Anh ta có thể là phóng viên của một nhà đài nào đó, hơn nữa còn là truyền thông top 1 server hiện nay. Ông chủ lại là anh trai ruột của hắn. Lúc này miệng Jung Hoo khẽ nhếch lên bởi vì anh đã tìm được mục tiêu tiếp theo rồi. Lúc này Yang Che vừa lái xe rời đi, Jung Hoo vì muốn điều tra rõ ngọn đành mà nhanh chóng đuổi theo. Anh lăng ba vi bộ qua những nóc nhà, xoay người điệu nghệ suýt nữa là rơi vào nồi lẩu của cặp couple đang tình cảm. Sau đó leo vào tòa nhà theo đường ống nước theo quán tính, đập vỡ cửa kính xông ra. Thấy mục tiêu càng ngày càng rời xa, lúc này Minja thông qua camera an ninh gửi định vị cho Jung Hoo. Làm phiền rồi. Theo sự hướng dẫn của Minja, Jung Hoo đến được bên ngoài của căn biệt thự. Nhìn thấy xung quanh không có người, anh nhanh chóng trèo vào sân. Jung Hoo nhìn thấy Yang Che đẩy cô gái tiền vào phòng. Anh quan sát xung quanh tránh được nhân viên an ninh tuần tra. Jung Hoo đến một căn phòng ở tầng 2, muốn thu thập chút thông tin ở đây. Lúc này anh lại nhìn thấy một bức ảnh rất quen, vì bức ảnh này trong phòng anh cũng có một tấm. Ngày hôm sau Jung Hoo đột nhiên xuất hiện ở công ty của Yang Shin. Trông anh vội vàng như vậy chắc là lại nhận được một nhiệm vụ khó nhằn rồi. Nhưng khi thấy nét mặt rạng rỡ của Yang Shin, anh cũng thấy rung động. Cậu bé này gắp một miếng khoai tây bỏ vào miệng, nước mắt cứ tuôn rơi, bởi vì đây là bữa cơm cuối cùng mẹ làm cho cậu. Bố bị bệnh qua đời, áp lực gia đình đè lên đôi vai nhỏ bé của người mẹ. Vậy nên cô quyết định tới nơi khác sống. Cậu bé hỏi mẹ bao giờ quay lại, nhưng mẹ chỉ nói một câu xin lỗi. Bà nội muốn ngăn cản con dâu lại, nhưng bà biết mình hiện giờ lực bất đồng tâm. Khi một gia đình tan vỡ thì người tổn thương nhất vẫn là đứa trẻ. 20 năm trước tháp thoáng qua đi, Jung Hoo này đã lớn không hề oán trách mẹ mình, bởi vì anh cũng thấu hiểu cho nỗi khổ của mẹ. Hơn nữa hiện tại bà đã có một gia đình mới hạnh phúc, vậy nên Jung Hoo thường xuyên tới trò chuyện với mẹ mình. Một hôm anh tới tìm mẹ, sau đó cho bà xem bức ảnh chụp 20 năm trước. Anh muốn biết trong tấm ảnh này ngoài bố ra thì những người khác là ai. Mẹ nói với Jung Hoo rằng tất cả họ đều là bạn học của bố anh. Sau khi tốt nghiệp họ đều đã lập gia đình, mà Yang Shin chính là cô bạn thanh mai trúc mã của Jung Hoo. Nhưng tại sao hai người lại nằm cạnh nhau? Hóa ra vào hôm qua, Jung Hoo vì muốn điều tra nguyên nhân đằng sau cái chết của Go Seung Chun. Rốt cuộc là ai đã đổ hết tội lỗi này lên đầu anh? Thế là Jung Hoo tới tòa soạn Yang Shin là việc để làm phóng viên. Yang Shin cũng trở thành sư phụ của anh. Tối hôm đó vì để chào đón người mới tới tòa soạn tổ chức một buổi tiệc gặp mặt nho nhỏ.
Yang Sin uống say được Jung Woo đưa về nhà. Sau khi về nhà, Yang Sin lấy lại tinh thần, giúp cô gái bị bạo hành viết một bài báo tố cáo hành vi phi pháp của một nghị viên biến thái vô liêm sỉ. Nhưng khi viết xong chuẩn bị đăng lên, Yang Sin lại do dự, bởi vì cô biết chuyện này sẽ có ảnh hưởng lớn thế nào. Khủng long, động vật có vú, con người đã đăng khi Jung Woo đưa Yang Sin về tới nhà đã là nửa đêm. Bố nuôi của Yang Sin đành để cho Jung Woo ở lại qua đêm. Đúng lúc đó Yang Sin ôm gối mộng du vừa đi vừa làm nhảm rồi tranh cả chỗ ngủ của anh. Này, thật ngại quá, này cô dì ơi, đây là chỗ của tôi mà. Này, về phòng cô đi, tôi còn phải ngủ nữa. Cứ như vậy, họ ngủ trong tư thế đó cả đêm. Thế nhưng hôm sau khi đi làm, chủ tòa soạn giận dữ kêu người gọi Yang Sin tới ngay lập tức. Nhưng lúc này Yang Sin vừa hay lúc này đang trốn dưới gầm bàn. Bởi vì bài báo Yang Sin tố cáo nghị viên đã trở thành chủ đề được tìm kiếm nhiều nhất, vượt qua cả drama Messi ôm Jack 5 củ trong 3 giây trị giá 60 tỷ, lượt truy cập nhiều gấp mấy lần bình thường. Thế nhưng chủ biên không hề quan tâm đến số lượng người truy cập, mà chỉ sợ tòa soạn của họ sẽ bị nhắm tới. Mặt khác, tên nghị viên bị Yang Sin tố cáo cũng bắt đầu hành động. Hắn ta tới tìm ông chủ tòa soạn để gỡ tin tức này xuống, nhưng ông chủ lại không biết tác giả bài báo là ai. Yang Sin vẫn chưa biết gì về chuyện này, cô vẫn vui vẻ đi về cùng Jung Woo. Lúc này, một người điệp viên 007 như Jung Woo đã nhanh chóng nhận ra có một chiếc xe đang theo dõi. Anh đeo tai nghe lên liên hệ với Minja. Sau khi điều tra, Minja phát hiện đám người đó tới từ công ty an ninh, ra lệnh cho Jung Woo chạy ngay đi trước khi mọi chuyện dần tồi tệ hơn. Trước kia chúng từng đánh nhau với cậu rồi đó, bây giờ cậu đang bị chúng bao vây, đừng có gây chuyện nữa, mau chạy đi. Sau đó Jung Woo định đưa Yang Sin trốn vào một con ngõ nhỏ, nhưng ai ngờ vừa đi vào đã bị bao vây, một tên xông lên ngăn Yang Sin lại. Liệu lần này Jung Woo sẽ làm chuyện gì đây? Cả hai đã bị bao vây, bọn mày không thoát được bọn tao đâu, to be continued. Yang Sin lùi lại nói với Jung Woo, này đàn em, có chuyện gì? Tôi ngăn cản chúng, còn cậu mau chạy đi. Yang Sin không hề biết thân phận của đám người này, nhưng Jung Woo rất rõ chúng tới từ công ty bảo an, hơn nữa còn tới vì bài báo hôm qua của Yang Sin. Tên cầm đầu trực tiếp đánh thẳng vào đầu Yang Sin, đám người kia còn chưa nhận ra Jung Woo chỉ mắng anh lo chuyện bao đồng. Hắn lệnh cho thuộc hạ dạy anh một bài học. Yang Sin thấy vậy vội vàng đứng lên ngăn cản chúng, cô đồng ý để chúng dẫn mình đi, thế là Yang Sin bị hội áo đen dẫn đi. Trước khi đi, Jung Woo đã để ý thấy Yang Sin đang đưa tay giữa ngực mình. Anh đeo tai nghe lên thì thấy Minja nói, cậu chỉ bị đánh thôi đúng không? Làm tốt lắm, mau chạy khỏi đó đi, tôi đã báo cảnh sát rồi, 10 phút nữa họ sẽ tới đó. Jung Woo nhìn vào vết thương của mình, anh chợt nhớ đến chuyện tối qua bố nuôi của Yang Sin nói, khi cô gặp căng thẳng hoặc sợ hãi thì sẽ bị khó thở, thậm chí nếu nghiêm trọng có thể được đi du lịch free ở cầu Hoàng Tuyền 9 suối. Nghĩ tới đây anh quyết định mạo hiểm một lần. Lúc này Yang Sin đã bị khó thở tới ngã xuống đất. Đám giang hồ lỏ còn tưởng cô đang giả vờ, chúng tiến lên định kéo cô đi. Đúng lúc này, Jung Woo một mình xông pha vòng vây địch, Yang Sin đã khó thở tới mức không chịu nổi. Jung Woo đi đường quyền bên này, đi đường quyền bên kia, tốc chiến tốc thắng. Đúng lúc đó, tên cầm đầu nhận ra Jung Hoo chính là Hitler, liền lấy smartphone chụp ảnh lại. Jung Woo liền sử dụng sóng âm làm rơi điện thoại của hắn, sau đó anh tức giận tung vô ảnh cước khiến đám lưu manh ngã ngửa. Đúng lúc này kiếm còi xe cảnh sát vang lên, đám lưu manh vội vàng tẩu thoát. Thấy Yang Sin đang cố gắng với tay lấy hộp thuốc, anh liền đổ thuốc ra rồi giúp cô uống. Yang Sin uống thuốc xong định quay đầu lại nhìn rõ mặt người phía sau, nhưng lại bị Jung Woo đánh ngất. Hôm sau Yang Sin bắt đầu nghiên cứu tấm ảnh chụp hồi tối qua. Cô nhìn thế nào cũng giống người đã trộm túi của mình. Chắc là không sai đâu, anh ta chính là tên Hitler gì đó, nhưng tại sao anh ta phải giúp mình? Sau đó Jung Woo lại giả vờ làm con nai vàng ngơ ngác. Yang Sin thấy vậy vội vàng chạy qua hỏi thăm xem anh có bị thương không. Nhưng sau đó Jung Woo lại bắt đầu diễn, xin lỗi ạ, cậu có sao không? Không bị thương chứ, em không sao. Thế mà em lại dám chạy đi, đáng lẽ em phải ở lại giúp tiền bối mới đúng, nhưng mà em sợ quá, với lại em cũng không biết làm gì. Đợi tới khi tỉnh lại thì em đã thấy bản thân chạy đi rồi. Sau đó cô lại về tòa soạn, nhưng lúc này chủ tòa soạn đã có cái nhìn khác về cô. Ông hoàn toàn ủng hộ cách làm của cô. Sau đó ông lại nói với Yang Sin rằng hiện giờ tình hình rất phức tạp, cho dù là ở tòa soạn hay là khi ra tòa làm chứng đều phải có bằng chứng cụ thể rõ ràng, như vậy thì tòa soạn chúng ta mới có thể sống sót được. Sau đó Jung Woo đưa cô tới chỗ nghị viên, nhưng vừa tới nơi họ đã phát hiện có gì đó sai. Chúng ta có thể trực tiếp đi qua đó, chúng ta không thể làm vậy được. Dừng xe đi. À không, tôi nhầm, đi thôi, chúng ta quay về bàn bạc kế hoạch đã. Đi, mau rời khỏi đây thôi. À không, dừng lại đi, chúng ta phải quyết đấu với chúng. Được quyết đấu? À thôi, chúng ta đi, không, dừng lại đi, dừng xe. Chúng ta cũng có lòng tự trọng mà, với cái tôi hai ta cao mà, nhưng tôi sợ lắm, cậu lái xe về phía trước đi, chúng ta hẹn thời gian địa điểm với họ. Đây là tổng tài bá đạo trong từng hạt gạo nhất tôi từng thấy, vì muốn bổ dưỡng cháu gái mình thành một phóng viên giỏi. Ông ta đã mua lại cả tòa soạn, đồng thời còn ủng hộ Yang Sin tiếp tục viết báo về scandal của nghị viên kia. Một hôm, Yang Sin nhận được tin nhắn từ Hitler bảo cô lên sân thượng một mình. Sau khi cô lên thì thấy một bức thư ở đó, mở ra thì phát hiện đó là một chiếc đĩa cứng. Lúc này cô lại nhận được một tin nhắn, Hitler nói với cô đây chính là bằng chứng quay lại việc tên nghị viên kia giao dịch bất hợp pháp. Cô nhanh chóng đút đĩa cứng vào túi, nghi ngờ Hitler vẫn còn ở quanh đây, cô liền lớn tiếng gọi anh ra gặp mặt. Nhưng Hitler là một người rất thần bí, thoát ẩn thoát hiện, anh ta không để ai nhìn thấy mặt mình bao giờ. Yang Sin thấy anh không chịu ra gặp mình bèn lấy khăn che mắt lại. Cô nói mình chỉ muốn hỏi anh vài câu thôi. Lúc này Jung Hoo mới lom rom bước ra. Cô muốn hỏi điều gì? Yang Sin hỏi Jung Woo tại sao thường giúp đỡ cô trong lúc cô gặp nguy hiểm, tại sao hôm nay lại đưa cho cô chiếc đĩa này, tại sao lại lấy móng tay của tôi đi xét nghiệm DNA, anh rốt cuộc đang muốn điều tra chuyện gì?
Cái xét nghiệm DNA đó là để xác nhận có quan hệ ruột thịt không? Lẽ nào anh là bố tôi sao? Hay là anh ruột của tôi? Hỏi quá nhiều câu xà lơ nhưng anh không quan tâm mà rep câu mà lom rom rời đi. Sáng hôm sau, Yang Sin cầm cái đĩa tới cho Moon Ho xem. Moon Ho bảo cô tới phỏng vấn người bị hại. Jung Woo chờ Yang Sin tới quán cà phê, bởi vì hôm qua cô làm cú đêm để nghiên cứu nội dung trong chiếc đĩa, cùng một chút xem review nên bây giờ cảm thấy rất buồn ngủ. Boy lạnh lùng giả khù khờ ân cần lấy tay đỡ đầu cô. Sau khi tới quán cà phê, họ phát hiện một đám lưu manh đang bao vây bên ngoài. Jung Woo cảm thấy rất nghi ngờ. Sau khi dừng xe, Yang Sin tỉnh lại, thấy đám lưu manh đó, cô vui vẻ chạy xuống chào hỏi họ. Jung Woo thì mắt chữ O mùng chữ A mà 3 chấm, hóa ra những người đó là tù nhân mới được thả. Họ chăm sóc cho Yang Sin từ nhỏ tới lớn. Sau khi phỏng vấn xong, Jung Woo vội vàng rời khỏi đó. Đúng lúc đó, Yang Sin nhận được tin nhắn từ Moon Ho bảo cô hãy đến một nơi có liên quan tới vụ án, đồng thời phải tắt điện thoại đi. Yang Sin vội vàng đi tới đó như lời dặn. Bên khác cùng lúc đó, Moon Ho cũng nhận được một cuộc điện thoại. Đừng quên công ơn dưỡng dục từ nhỏ tới lớn, cũng đừng quên ơn đã cưu mang anh suốt bao năm qua. Mày là ai? Anh không thể vì một đứa con gái mà phản bội lại gia tộc. Cô ta là kẻ không ra gì đâu, hãy mau chóng thức tỉnh đi, về nhà đi. Sau khi cúp điện thoại, Moon Ho vội vàng gọi điện cho Yang Sin, nhưng điện thoại của cô đã tắt máy. Ngay sau đó Minja lại nhận được một email, bà ta vội vàng gọi điện cho Jung Woo thông báo có nhiệm vụ mới. Yang Sin hiện đang gặp nguy, nhưng Jung Woo lại nói Yang Sin đang ở nhà mình. Tôi đã gọi điện tới đó rồi, họ báo là Yang Sin nhận được điện thoại xong đã ra ngoài. Hơn nữa, người gọi điện tới là Moon Ho. Bà nói gì cơ? Tôi nghĩ có người đã giả giọng anh ta để cho Yang Sin dưới lồi. Minja cũng báo cho anh vị trí hiện tại của Yang Sin. Sau khi xác định địa điểm, Jung Woo vội vàng bứt tốc lái xe tới đó. Lúc này Yang Sin đang ở trong thang máy, người đứng trên thấy Yang Sin đã vào thang máy, anh ta lấy một cái kìm mở két an toàn ra, sau đó cắt đứt đường điện thang máy. Chiếc thang máy chở Yang Sin mất khống chế rồi rơi tự do xuống. Ngàn cân treo sợi lông nách khi người kẹt trong thang máy và nó lại đang rơi xuống. Nếu muốn ngầu hết sảy con bà bảy thì hãy như Jung Woo. Cách làm của anh chàng này có thể khiến bạn nghĩ chỉ có trong phim chứ ngoài đời sao mà tà ma ngoại đạo vậy được. Đầu tiên anh chạy lên tầng cao nhất rồi lấy dây thừng ra, một đầu buộc cố định vào cửa, đầu còn lại buộc vào người mình, sau đó bám vào dây thang máy. Thành công tới được chỗ chiếc thang máy đang rơi, Jung Woo mở chiếc cửa thông gió trên đỉnh thang máy ra. Chiếc thang máy lại sắp rơi xuống, Jung Woo lấy mũ che mắt Yang Sin lại, sau đó anh buộc dây thừng lên người cô. Lúc này chiếc dây kéo thang máy đã gần đứt, Jung Woo ôm chặt lấy Yang Sin. Cuối cùng sợi dây duy nhất còn lại cũng đứt, Jung Woo bám chặt lấy sợi dây mình cố định từ trước rồi kéo Yang Sin lên, cả hai sống trong gang tấc. Lúc này Yang Sin biết là Hitler đã cứu mình, cô muốn cởi mũ ra xem nhưng cuối cùng lại thôi. Cô tức giận nói với anh rằng anh muốn đi du lịch ở cầu Hoàng Tuyền à? Cuộc sống này sống phải có tiền nhưng kiếm kiểu này thì liệu có xài được không? Yang Sin đưa tay lên muốn chạm vào Hitler nhưng anh lại lùi lại. Anh không biết sau khi Yang Sin thấy mình thì sẽ xảy ra chuyện gì nữa. Yang Sin nói với anh, cho dù là ai ra lệnh cho anh thì hôm nay tôi vẫn nợ anh một mạng. Khi Yang Sin vẫn còn đang tự luyên thuyên, Jung Woo đã đặt ba lô của cô xuống rồi rời đi. Đúng lúc đó trời bắt đầu có tuyết rơi, anh tự nghĩ từ sau khi tôi chỉ còn lại một mình, tôi đã không còn trông chờ vào ai được nữa. Có thể như vậy sẽ tốt hơn. Đúng lúc đó Moon Ho cũng tới nơi, Jung Woo quyết đoán quay lại cởi mũ của Yang Sin ra, trao cho cô một nụ hôn nồng nhiệt sưởi ấm cái lạnh của mùa đông. Tiếng gọi của Moon Ho vang lên, Jung Woo chỉ đành trốn đi. Thấy Moon Ho quan tâm Yang Sin như vậy, anh liền đeo tai nghe lên liên lạc lại với Minja, muốn bà điều tra thân phận thật của Moon Ho và ai là người muốn hại Yang Sin. Tất cả những điều ấy khiến Moon Ho nghi ngờ anh trai mình, nhưng anh đã đoán sai mất rồi. Moon Ho đưa tên thư ký của Moon Sik tới phòng làm việc của ông, cảnh cáo anh trai đừng có động tới Yang Sin, nếu không sẽ nói chuyện Yang Sin còn sống cho Myung Hee biết. Moon Sik biết rằng nếu như Myung Hee biết Yang Sin còn sống thì sẽ rất nguy hiểm. Thế nhưng Moon Sik không hề biết chuyện này, hóa ra Myung Hee chính là mẹ ruột của Yang Sin. Myung Hee là một phóng viên, trong một lần viết báo cô vô tình bị đám lưu manh truy đuổi. Vì vậy cô chỉ đành để con ở một góc rồi tự mình dẫn đám lưu manh qua chỗ khác. Nhưng từ đó về sau, Yang Sin không còn gặp lại mẹ mình nữa, mà Yang Sin chính là cháu gái của Moon Ho. Hôm đó Moon Ho đưa cô bé ra ngoài mua đồ ăn, nhưng không ngờ Yang Sin lại nhìn thấy một người có vẻ giống mẹ mình. Đợi khi Moon Ho quay lại thì đã không còn thấy cô bé đâu nữa. Lúc này, Yang Sin còn đang không tìm được mẹ, cuối cùng cô bé đã lạc đường. Nhưng nơi lạ nhất không phải là Bắc Cực mà lại nơi không có tình người. May mắn nơi cô lạc là nơi có tình người khi được bố nuôi hiện tại Che Chi Su phát hiện ra. Ông hỏi người qua đường mới biết rằng Yang Sin đã ở đây rất lâu rồi. Từ hôm đó, Chi Su quyết định nhận nuôi cô bé. Còn bố ruột của Yang Sin đã bị ông Moon Sik hại chất từ lâu. Khi ông ta biết tin Yang Sin vẫn còn sống, ông ta không hề làm gì cả, chỉ là có tật giật mình mà thôi. Nhưng thư ký Ô đã phát hiện có điều gì đó không đúng liền báo cáo lại cho ông chủ. Vài năm trước cũng chính ông ta là người đã hại Mie Aung Hee, bởi vì Mie Aung Hee có bằng chứng chứng minh họ làm chuyện xấu. Còn tên nghị viên kia cũng chính là thuộc hạ của ông già Jang Byung Se này. Sau khi biết thân phận thật của Yang Sin, vì để bảo vệ tên nghị viên kia, ông ta sai thư ký Ô đi xử lý Yang Sin. Vậy nên mới xảy ra thảm kịch rơi thang máy vừa rồi. Kim Moon Sik cũng không dám nói gì, chỉ cầu xin ông Jung Dae đừng quan tâm tới chuyện này. Ông ta sẽ giải quyết êm đẹp mọi chuyện. Yang Sin và Jung Woo nắm tay nhau tới bữa tiệc của nghị viên Kim với visual sáng bừng cả bữa tiệc. Họ muốn xác nhận tình hình bữa tiệc ngày mai, nhưng không ngờ bị bảo vệ chặn lại. Yang Sin liền nhảy số. Anh yêu à, bây giờ tâm trạng em đang không vui. Anh mau nghĩ cách gì đi. À nên tìm ai tới đây? Thư ký Kim hay là thư ký Park đây? Gọi cho thư ký Park bảo ông ta đích thân tới đây. Nhân lúc tôi còn chưa tức giận thì mấy người cứ liệu mà làm, nếu không thì xác định đấy. Vậy, mời hai người đi bên này.
Cứ như vậy hai người đã thành công vào được hội trường. Sau đó họ nhanh chóng trốn vào nhà vệ sinh thay quần áo, thậm chí còn bắt đầu bố trí thiết bị. Tại sao chỉ là một buổi họp báo mà phải lất ca lất cất như vậy? Những phóng viên đi vào đều là những người đã hẹn từ trước, thậm chí kịch bản của họ đã được giải đơ biên hết rồi. Sau khi Moon Ho biết được tin này, quyết định vạch trần tội danh của nghị viên kia, họ đã bố trí thiết bị phát trực tiếp, giờ chỉ cần Yang Shin xâm nhập vào đó hỏi vài câu liên quan tới vụ án kia. Cùng lúc đó thì Moon Ho sẽ phát trực tiếp tin tức này. Nhưng khi Yang Shin bắt đầu đặt câu hỏi thì thuộc hạ của nghị viên Kim đã khéo léo cắt lời cô. Lúc này Yang Shin nhớ lại lời Moon Ho từng nói với mình, cô phải khiến tôi chú ý tới cô mới có thể tiếp tục phỏng vấn được. Yang Shin mặc bộ váy đỏ loè loẹt nổi bật đứng giữa hội trường, tất cả mọi người đều chú ý tới cô. Lúc này Moon Ho cũng bắt đầu phát sóng trực tiếp. Ông nghị viên cảm thấy lo sợ liền gọi bảo vệ đuổi Yang Shin và Jung Ho ra ngoài. Tin tức trên TV cũng bị đổi sang kênh khác, nhưng tất cả đã bị lão trùng cuối bên đây nhìn thấy. Moon Sik nói rằng mình sẽ xử lý chuyện này, nhưng không ngờ lão ta lại nói bây giờ chỉ còn nước từ bỏ nghị viên Kim. Lúc này, bài báo của Yang Shin đã thu hút sự chú ý của rất nhiều cư dân mạng, leo top 1 trending. Trên đường về tòa soạn, Yang Shin còn hí ha hí hửng. Jung Ho lại cảm thấy có gì đó nó lạ quá hồ mi. Quả đúng vậy, có một chiếc xe màu trắng đang theo dõi họ. Jung Ho bảo tài xế rẽ vào ngõ nhỏ rồi kéo Yang Shin cùng chạy. Yang Shin không hiểu chuyện gì, rất tức giận với anh. Jung Ho thấy chiếc xe đó đi xa rồi mới thả lòng. Đi quẩy không? Cậu muốn làm vài chén chứ gì? Sau đó anh dắt Yang Shin lên tầng cao nhất, định dùng khoe cậy khóa nhưng lại sợ bị Yang Shin phát hiện. Thế là anh đành nói chìa khóa để quên trong xe. Yang Shin bảo anh tránh qua một bên rồi nhẹ nhàng lấy kẹp mở cửa ra. Jung Ho vô cùng bất ngờ, cậu mà dám nói linh tinh là tôi cho lìa đời đấy. Đây là lần đầu tiên họ ở cùng nhau. Jung Ho tỏ tình với Yang Shin nhưng bị cô lạnh nhạt từ chối. Người cô yêu chỉ có mình Hitler, cậu đùa tôi sao? Xin lỗi nhé. Cùng lúc đó, Jong Won cũng bắt đầu nghi ngờ thân phận của Jung Ho. Ông ta sai người điều tra về in tư của Jung Ho. Đúng lúc đó, Jong Hwa nhận được tin nghị viên Kim qua đời. Chết rồi sao? Tự sát ưu. Cậu bé này thường xuyên ra vào trại tạm giam. Lần này cậu bị một ông chú kỳ lạ tự xưng là bạn học của bố mình gọi lại, nhưng cậu bé không hề để ý tới ông, bởi vì bố cậu đã mất từ lâu rồi. Mẹ cũng tái hôn vào năm cậu lên 6, đây cũng là nguyên nhân cậu thường xuyên phải vào trại tạm giam. Ông chú thấy Jung Ho không để ý tới mình đành nói vọng đằng sau cậu, nhà của bà nội cháu đã bị ta bán đi rồi, chỗ tiền đó dùng để tổ chức tang lễ cho bà cháu, chỗ còn lại tất cả đều ở đây, mau trả cho tôi, nếu như không thì sao? Ông chú thấy Jung Ho cuối cùng cũng đáp lại mình, bèn cầm phong bì tiền vờn như mèo vờn chuột. Jung Ho không những không lấy được tiền mà còn bị ngã sấp mặt lồng. Jung Ho mất quyền kiểm soát, bắt đầu chuyển sang cướp lấy, nhưng cho dù cậu có sử dụng 7749 thế võ học trên top cũng không thể lấy được. Cuối cùng Jung Ho bị ông chú đó lừa dẫn tới một tòa nhà bỏ hoang. Cũng chính nơi đây đã thay đổi cuộc đời lâm ly bi đát của cậu. Từ đó, Jung Ho chính thức học võ cùng với ông chú kỳ lạ. Từng ngày trôi qua, võ công của cậu càng trở nên thâm hậu hơn. Cho tới ngày sinh nhật 18 tuổi của cậu, Jung Ho đang vui vẻ nấu mì thì thấy ông chú thu dọn đồ đạc. Cậu tò mò hỏi ông muốn đi đâu, nhưng ông Yang Jae chỉ đưa cho cậu một cái điện thoại và một cái tai nghe Bluetooth. Trong điện thoại có số điện thoại của Minja, sau này đây chính là cần câu cơm của cậu. Từ đây ông Yang Jae bắt đầu chuyến hành trình du lịch thế giới của mình. Jung Ho cũng trở thành một mật vụ Susan 0175, hay còn gọi với cái tên ngầu khác là Hitler. Trong một lần thực hiện nhiệm vụ, anh vô tình phát hiện tấm ảnh chụp chung của bố mình và bản thân. Điều này khiến anh bắt đầu nghi ngờ cái chết của bố, nhưng anh không thể ra tay được. Hiện giờ anh vẫn còn đang bị truy nã, chỉ đành rửa sạch tội danh của mình trước đã. Anh lén lút tới nhà Kim Moon Sik. Jung Ho cảnh cáo ông ta trong vòng 24 giờ phải đưa tên hung thủ sát hại Gu Sung Chun tới đồn cảnh sát, nếu không anh sẽ công khai tất cả mọi tội danh của ông lên mạng. Kim Moon Sin cũng bắt đầu sợ hãi, nhưng đúng lúc Jung Ho định mở cửa rời đi thì bị Mie Ong Hee bắt gặp. Người đàn ông này đang bị cảnh sát thẩm vấn, nhưng ông ta vẫn thản nhiên ăn chiêu chiêu. Đột nhiên ông ta sủi bọt mép rồi cúi đầu xuống. Cảnh sát vội vàng gọi bác sĩ tới nhưng có lẽ đã không kịp nữa. Người đàn ông đó là Ki Yang Jae, là sư phụ dạy võ cho Jung Ho. Hóa ra tối qua khi Jung Ho đột nhập vào nhà Moon Sin đã vô tình bị Mie Ong Hee phát hiện ra. Sau khi điều tra, Moon Sik biết được rằng Jung Ho có lẽ chính là Hitler. Vì để dụ Jung Ho ra, ông ta tìm đến chỗ mẹ anh, lừa bà rằng muốn nhờ bà giúp đỡ để bắt được Hitler. Jung Ho biết rõ kế hoạch của ông ta, nhưng vì mẹ mình nên anh vẫn tới đó. Bà Min Ia cũng chỉ đành phối hợp với anh. Bà nói vị trí của mẹ cho Jung Ho, nhưng khi Jung Ho hỏi lại là dưới đó có bao nhiêu người thì hệ thống của Min Ia đã bị hacker tấn công. Hóa ra là tên Jong Won cùng hacker điều tra vị trí của bà ấy. Minja chỉ đành dập cầu giao, nhưng như vậy đồng nghĩa với việc Jung Ho không thể liên lạc với bà được. Tôi phải biết tình huống dưới đó mới được, Minja. Cuối cùng Jung Ho chỉ đành liều mình đi xuống. Anh tới tầng hầm để xe. Sau khi quan sát xung quanh, anh quyết định đụng là trụng mà đến là đón. Jung Ho nhẹ nhàng hạ gục vài tên nhóc ác, nhưng khi mở cửa xe ra lại chỉ thấy điện thoại của mẹ. Đúng lúc đó, một tên xông ra bắn kim gây mê vào chân anh, sau đó lệnh cho đàn em mau chóng bắt Jung Ho lại. Jung Ho chỉ đành trốn chạy, nhưng vừa chạy tới cầu thang đã bị tên Be Sang Su đuổi tới nơi. Lúc này đầu óc anh không còn rõ ràng nữa, có thể ngất đi bất cứ lúc nào. Sau một cuộc giao đấu anh đã hoàn toàn kiệt sức, đám đàn em của Sang Su nhanh chóng đuổi theo. Jung Ho bị dồn lên tầng cao nhất của tòa nhà, nhưng lại không tài nào mở được cửa. Tên Sang Su cũng lần theo vết máu đuổi tới nơi. Lúc này có một người đàn ông đi tới cởi quần áo của Jung Ho ra, không có suy nghĩ 18 nha. Sau đó ông ấy nhốt anh ngoài sân thượng. Jung Ho cứ như vậy mà ngất đi. Người đàn ông kia vì không muốn để lộ danh tính còn cố tình cứa đứt tay mình. Lúc này đám Sang Su cũng đuổi tới nơi. Ôi trời đen thật đấy, hình như cửa khóa mất rồi. Bởi vì chưa có ai từng thấy mặt Hitler, Sang Su thấy người đó là một ông già cũng rất nghi ngờ.
nhưng khi thấy vết thương trên tay ông ta, hắn cho rằng đây chính là Hitler thực sự. Mặt khác, khi Minja mở máy tính lên mới phát hiện nhịp tim của Jung-Woo đang giảm dần, nhưng bà không thể liên lạc được với anh. Hitler, có ai ở đó không? Nhóc con cậu đang ở đâu vậy? Sao nhịp tim của cậu lại giảm thế này? Thế là Minja chỉ đành gọi điện cho Yang Shin rồi nói với cô vị trí của Jung-Woo. Cô có thể giúp tôi tìm cậu ấy không? Cậu ấy giờ đang gặp nguy hiểm. Thế nhưng Yang Shin tới nơi lại không thấy Jung-Woo đâu, ngược lại thấy một đám người mặc đồ đen đi ra. Cô tưởng rằng Jung-Woo đã bị chúng bắt đi. Lúc này đột nhiên cô thấy vết máu dưới sàn. Lúc này Minja gọi điện cho cô nói vị trí của Jung-Woo không hề di chuyển. Bà là ai vậy? Tại sao bà lại biết tôi? Tôi không có thời gian giải thích với cô đâu. Cuối cùng nhờ sự chỉ dẫn của Minja, Yang Shin cũng tìm được Jung Hoo rồi đưa anh tới bệnh viện. Yang Shin vô cùng lo lắng cho Jung-Woo, nhưng bác sĩ lại nói rằng đây chỉ là vết thương ngoài da, chỉ cần nghỉ ngơi là sẽ ổn thôi. Lúc này Yang Shin lại bắt đầu nghi ngờ. Rõ ràng bình thường Jung Hoo rất nhát gan, gặp chuyện gì cũng xung phong chạy trước, tại sao anh lại xuất hiện trong tình trạng thế này? Cô định gọi lại cho Minja nhưng lại không gọi được. Đúng lúc đó khi Yang Jae cũng thừa nhận toàn bộ tội danh, đồng thời còn tự nhận mình chính là Hitler đang bị truy nã. Ông muốn giúp Jung-Woo thoát khỏi nghi ngờ nhưng không biết là ai đã đầu độc ông. Bên cạnh đó, Yang Shin mang theo toàn bộ hoài nghi, muộn phiền của mình tới bên giường Jung Hoo. Cậu mau tỉnh lại đi, tôi có rất nhiều điều muốn hỏi cậu đó. Yang Shin chăm sóc Jung-Woo bị thương trong bệnh viện, đôi bàn tay họ đan chặt lấy nhau. Tôi không ngại, các bạn không ngại, vậy ai là người ngại? Đó là chị Phương. Cảm giác này rất quen. Cô cố gắng nhớ lại khoảnh khắc tay trong tay với Hitler trước đây, cũng là đôi bàn tay ấm áp này. Nghĩ tới đây, Yang Shin không dám tin rằng người đàn ông này lẽ nào chính là Hitler. Yang Shin vội vàng chạy tới xe của Jung Hoo để tìm kiếm thứ gì đó. Cô lục tung cả chiếc xe lên, sau cùng tìm được một ngôi sao giấy. Đây là ngôi sao cô đã gấp để lại box điện thoại sau khi nói chuyện với Jung-Woo. Yang Shin cố ý để lại đó cho Hitler, nhưng giờ nó lại ở trong xe Jung-Woo. Cô càng tin Jung-Woo chính là Hitler. Yang Shin quay lại muôn hoi cho ra hình ra hài. Lúc này, Jung-Woo cũng đã tỉnh lại, đồng nghiệp đã đến đưa quần áo cho anh. Yang Shin định tới hỏi anh mọi chuyện nhưng cuối cùng cũng không nói ra. Cô muốn Jung-Woo sẽ tự nói cho mình, nhưng Jung-Woo không thể để lộ thân phận nên đành rời đi. Khi Jung-Woo đang chạy bộ thì Minja gọi điện báo tin Ki Yang Jae đã gặp chuyện. Jung-Woo nghe xong lập tức chuyển hướng đến đồn cảnh sát, nhưng vừa tới nơi đã thấy người ta mang thi thể của sư phụ người cưu mang anh. Lúc anh muốn đi lên nhìn gương mặt đã giúp cuộc đời anh lần cuối nhưng vẫn không thể. Mấy ngày sau đó, Jung-Woo đã rất suy sụp, không tới tòa soạn làm việc. Minja cũng không liên lạc được với anh. Bà phái người tới nhà anh điều tra tình hình, nhưng lại phát hiện chiếc xe vẫn ở nguyên chỗ cũ. Điều này chứng tỏ cậu ta chưa từng động vào nó. Vậy nên cậu ta chỉ ở trong nhà sao? Đưa tôi địa chỉ đi, tôi đến đó cho. Cô có tìm cũng không thấy đâu. Tại sao chứ? Cho dù cô có đến đó, nếu cậu ta không mở cửa cho thì cô cũng đừng hòng vào được. Sáng hôm sau, quán cà phê vừa mở cửa thì có một phụ nữ lạ mặt xông vào. Chú Chun Min nhắc nhở bà ta còn chưa tới giờ hoạt động, nhưng Minja không để ý tới ông ta, trực tiếp đi tới quầy order, thậm chí còn yêu cầu Yang Shin tới làm cho mình. Yang Shin nghe vậy vội vàng đi xuống. Minja gọi cô qua một bên. Yang Shin vui vẻ giới thiệu đồ uống cho bà, nhưng Minja lại ra hiệu cho cô ngồi xuống. Cô không nhớ giọng tôi sao? Cô Yang Shin, cô quen Jung-Woo đúng không? Mẹ của Jung-Woo sao? Tôi không phải mẹ cậu ta. À đúng rồi, mấy ngày nay anh ấy không đi làm, cháu cũng không liên lạc được với anh ấy. Đưa điện thoại cô cho tôi. Của cháu sao? Sau đó Minja lấy điện thoại của Yang Shin rồi nhập địa chỉ nhà Jung-Woo vào. Đồng thời bà còn nói với cô rằng Jung-Woo đã một tuần không ra khỏi nhà rồi, thức ăn không có, nước lại càng không, sợ anh xảy ra chuyện nên bà mới nhờ cô tới tìm anh. Nghe tới đây, Yang Shin rưng rưng nước mắt. Anh ấy đang ở đâu? Xin hãy nói cho tôi biết đi, tôi phải nhìn kỹ mắt cô đã. Yang Shin lom rom đi theo tấm bản đồ trên điện thoại tìm tới một khu nhà. Cuối cùng thì các kỹ năng khi còn nhỏ các chú dạy cô cũng có đất dụng võ. Tới tầng cao nhất cô đi tìm rất lâu mà không tới được điểm đến. Cô đi tìm nửa ngày trời, cuối cùng la bàn cũng chỉ về phía trước, nhưng trước mặt đã bị một cánh cửa chặn lại. Cô bỏ hết đồ nghề ra ngoài, lấy ống nghe ra để dò vị trí chính xác. Đúng lúc đó, cuối cùng cô cũng vào được căn phòng bí mật này. Vừa vào tới nơi, cô đã thấy Jung-Woo đang nằm trên giường. Anh đã thực hiện thử thách nằm trên giường 7 ngày 7 đêm đu chen top, sờ tay lên trán anh. Cuối cùng anh cũng tỉnh lại. Khi thấy cô, Jung-Woo còn tưởng mình đang nằm mơ. Anh mơ thấy em rồi sao? Anh lạnh quá. Cô sờ tay lên trán anh thấy rất lạnh, vì vậy Yang Shin đã cởi áo khoác ra giúp anh sưởi ấm. Đêm hôm đó, Jung-Woo tỉnh lại không thấy Yang Shin đâu nữa. Anh tưởng rằng vừa rồi là một giấc mơ. Vừa định xuống giường thì Yang Shin mang thức ăn tới. Đây rốt cuộc là giấc mơ quái quỷ gì vậy? Sao em vào được đây? Là ai bảo em tới đây? Khi nào? Nếm xem có ngon không? Jung-Woo cảnh cáo Yang Shin rằng đây không phải là nơi cô nên tới, còn bảo cô mau chóng rời khỏi đây. Nhưng Yang Shin đáp lại rằng giờ đã làm đêm khuya vắng, muốn đi cũng phải đợi tới mai. Thật ra Yang Shin đang rất mong chờ Jung-Woo sẽ nói sự thật với mình. Nói xong, Yang Shin quay về phòng bếp tiếp tục nấu ăn. Mặn quá đi, phải thêm chút nước mới được. Jung-Woo thay quần áo định đưa Yang Shin về nhà. Lúc này Yang Shin còn đang gọi hỏi bố xem nấu như nào. Jung-Woo đã cầm sẵn quần áo vào túi của Yang Shin. Cô thấy vậy liền định trốn đi, nhưng không ngờ bị Jung-Woo ép mặc áo vào. Vừa ra tới cửa, Yang Shin lại nhanh chân chạy tới bên đầu giường. Tôi chỉ ở đây một đêm thôi mà, tại sao anh cứ bắt tôi đi vậy? Tôi không đi đâu. Sao cô lại to gan như thế chứ? Tôi không sợ anh đâu. Cô không biết tôi là ai sao? Cô chẳng biết gì về tôi hết. I don't care. Lúc này Jung-Woo nói với Yang Shin rằng nếu cô cứ tiếp tục ở cạnh anh thì có thể sẽ phải chịu tổn thương, nhưng cô vẫn tin rằng anh sẽ không làm vậy. Mặc dù Jung-Woo đang nghĩ cho an toàn của Yang Shin nên mới làm vậy. Yang Shin đột nhiên ôm chầm lấy anh, cả hai hôn nhau nồng nhiệt.
Sau đó hai người trải qua một đêm nồng cháy, Yang Sin cũng không hỏi Jung Woo điều gì. Cô biết anh nhất định có nguyên nhân khó nói, cô đợi Jung Woo đích thân nói với mình. Tối đó, Jung Woo tới tìm Moon Ho, bởi vì cho tới giờ chỉ có Moon Ho biết thân phận của anh. Jung Woo muốn báo thù cho sư phụ mình, nhưng cũng cần có sự trợ giúp của Moon Ho. Moon Ho cử Yang Sin tới đồn cảnh sát điều tra, mục đích chính là để tìm thông tin cho Jung Woo, lợi dụng Yoon Jong Won để tìm được manh mối. Khi hai người gặp lại nhau, Jung Woo đã nói thân phận thực sự của mình cho cô biết. Chào phóng viên Jae Yang Sin, anh là Seo Jung Woo, anh nói anh tên là gì cơ? Seo Jung Woo, Hitler, em còn muốn biết gì nữa sao? Em nên gọi anh thế nào đây? Xin lỗi vì anh đã giới thiệu bản thân quá muộn, nhưng thế thì sao chứ? Anh xứng đáng bị tẩn mấy phát, sao em lại đánh mạnh như vậy chứ? Chúng ta đi thôi, let's go. Cô gái này bị một người đàn ông theo dõi. Cô đã thông minh chạy vào đồn cảnh sát, nhưng người đàn ông đó vẫn đi theo cô. Hóa ra là Yang Sin cố ý dẫn anh ta tới đồn cảnh sát. Jung Woo muốn tìm một số tài liệu từ phía cảnh sát để tìm ra hung thủ sát hại sư phụ mình. Yang Sin lợi dụng thân phận phóng viên để đưa anh vào đây. Sau khi lên tầng hai người đành tạm chia tay. Yang Sin thì tới tìm Yoon Jong Won, còn Jung Hoo thì đi tìm máy tính. Bà Min ra ngồi tại chỗ chờ thời. Sau khi thay quần áo, Jung Hoo thành hot boy cảnh sát rồi tìm được một chiếc máy tính, nhưng lại không thể kết nối mạng. Min ra nói với anh rằng chúng ta phải ngắt hết kết nối trước. Vậy thì kế hoạch tiếp theo là gì? Cuộc đối thoại của Min Ra và Jung Hoo đã bị Yang Sin nghe được, bởi vì trước đó Jung Woo đã đưa cô một chiếc tai nghe đặc biệt. Yang Sin đột nhiên nói rằng mình đã gặp Hitler. Cô từng gặp Hitler khi nào? Khoảng 2 tháng trước, tôi từng gặp anh ta khoảng 3 lần. Người đàn ông đó ai cơ? Người vừa đi qua đó, có người đi qua đây sao? Ở bên đó, chính là người đó. Từ từ thôi, phóng viên Sin, cô muốn đi đâu vậy hả? Đi vào tìm chỗ tôi để mũ sao? Hóa ra Yang Sin vì muốn để cho Jung Woo xâm nhập được cả máy tính của Yoon Jong Won nên đã cố ý dụ ông ta đi. Jung Woo nhận cơ hội đó đi vào phòng, nhập liên kết Min Ra đã gửi sẵn. Ok, kết nối được rồi, giờ chiếc máy tính này là của ta. Lúc này, Yang Sin đã dẫn Yoon Jong Won ra ngoài. Cô nói rằng vừa rồi thấy người yêu cũ đi qua nên mới chạy ra. Yoon Jong Won biết mình đã trúng kế liền vội vàng chạy về phòng làm việc. Cô Ji ơi, cô có biết cô vừa phạm tội hay không? Thế thì sao? Đúng là vui quá đi mất. Cái gì cơ? Lúc này Min Ra đã tìm được thông tin về người cảnh sát tên Dae Cheong trong máy tính của Yoon Jong Won. Người này từng tiếp xúc với thư ký của Kim Moon Sik. Bà cảm thấy ông ta rất khả nghi nên đã gửi địa chỉ cho Jung Woo đi điều tra. Nhưng lúc này Jung Woo còn đang lo lắng cho Yang Sin, bởi vì cô vẫn đang ở đồn cảnh sát với Yoon Jong Won. Anh sợ Dae Cheong sẽ xuống tay với cô, bởi vì sư phụ anh cũng bị sát hại ở đồn cảnh sát. Sau những cú đập bàn nóng hết cả đầu, Jung Woo cuối cùng cũng lái xe về hướng nhà Dae Cheong để tìm chứng cứ. Đúng lúc đó tên Dae Cheong cũng quay về đồn cảnh sát. Min Ra vì để ngăn cản anh ta phát hiện Yang Sin nên đã gửi tấm ảnh đó tới, thậm chí cả địa chỉ anh ta đang ở. Dae Cheong sợ hãi vội vàng quay về nhà. Lúc này, Jung Hoo đã bắt đầu lục lọi khắp nhà Dae Cheong nhưng không tìm được gì cả. Cuối cùng, anh cũng tìm được chứng cứ trong nhà vệ sinh. Bên trong là giấy tờ chứng minh của Dae Cheong và một cuốn sổ tiết kiệm, mỗi tháng đều có người gửi cho anh ta rất nhiều tiền. Một cảnh sát bình thường sao có thể có nhiều tiền thế được. Sau đó anh còn tìm thấy một lọ thuốc màu trắng. Lúc này, Moon Ho cũng nhận được ảnh Min Ra gửi tới. Anh lập tức gọi điện cho Yoon Jong Won rồi chuyển những tài liệu đó cho ông ta. Những thứ tôi vừa chuyển cho anh là số tiết kiệm của Dae Cheong, có khi cũng là tài khoản pha ke của anh ta. Điều này rất thú vị đúng không? Yoon Jong Won nghe vậy lập tức tới nhà Dae Cheong. Lee Hong Sinh cũng bắt đầu tường thuật trực tiếp. Khi Dae Cheong về tới nhà mới phát hiện đồ vật quan trọng đã bị cỡm sạch, anh ta lập tức lấy điện thoại gọi cho thư ký ô. Can Dao, cảnh sát đây, anh đang dùng điện thoại gì gọi cho tôi vậy? Alo, thư ký ô. Đúng lúc đó Yoon Jong Won cũng tới đó. Trên cầu thang dán đầy biển chỉ đường, cuối cùng họ cũng tìm được chìa khóa nhà. Khi vào mới phát hiện những chứng cứ quan trọng đã được đánh dấu sẵn. Sau đó họ cũng tìm thấy Dae Cheong, hắn bị người của Yoon Jong Won bắt đi. Yang Sin vẫn ngơ ngác đứng đó. Phóng viên Che có rảnh không? Xin anh đừng nói những lời xến sẩm như vậy được không? Nghe quê mùa quá đi. Nam chính mật vụ 0175 vừa báo thù cho sư phụ xong liền tình tứ ngọt ngào, mặn nồng bên bạn gái. Sáng hôm sau khi Jung Woo tỉnh lại đã không thấy Yang Sin đâu nữa. Anh gọi điện thoại cho cô, nhưng cùng lúc đó cô cũng nhận được điện thoại từ bà Myung Hee. Tôi là Che Yang Sin, tôi là Choi Myung Hee. Cô còn nhớ tôi chứ? Đương nhiên là nhớ rồi à. Hiện giờ cô có rảnh không? Tôi muốn gặp cô một lát. Tất nhiên rồi, tôi có nhiều thời gian lắm. Yang Sin vừa vui vẻ chạy ra ngoài đã bị một người tài xế gọi lại. Cô đi vào xe mới phát hiện người đàn ông trong xe là Kim Moon Sik. Đối tượng phỏng vấn hôm nay của cô chính là vợ ông ta. Kim Moon Sik bảo Yang Sin lên xe, còn nói rằng vợ tôi nhờ tôi tới đón cô. Yang Sin vốn không định lên xe, nhưng đối phương là nghị viên quốc hội, cô không có lý do để từ chối. Nhưng ông ta không hề đưa cô tới gặp Myung Hee, mà đưa cô tới phòng làm việc của mình, sau đó căn dặn đàn em nói hết bí mật của Jung Woo cho cô biết. Lúc này, Min Ra đang gọi điện cho Moon Ho. Tôi là Kim Moon Ho, tôi vẫn luôn theo dõi định vị trên điện thoại Yang Sin. Cô ấy hiện đang ở một nơi khiến tôi rất không vừa ý. Tôi định gọi điện cho Hitler, nhưng dạo gần đây cậu ta lộ mặt nhiều quá rồi. Nếu tôi nói cho cậu ta, thì cậu ta sẽ chạy như điên tới đó làm khùng làm điên, chỉ tổ khiến chúng ta đau đầu hơn thôi. Lúc này đàn em của Kim Moon Sik nói với cô rằng sự việc nạn nhân Go Sung Chun bị hại và vụ tự sát của nghị viên Hoang đều có liên quan tới người tên Hitler này. Vậy nên kẻ tình nghi lớn nhất chính là Jung Hoo. Nghe tới đây, Yang Sin đột nhiên cảm thấy khó thở. Cô không dám tin vào những gì mình vừa nghe liền lập tức rời khỏi phòng họp. Vừa ra ngoài thì gặp được Moon Ho. Lúc này cô cũng bắt đầu nghi ngờ Moon Ho, bởi vì Kim Moon Sik vừa dặn cô đừng tin tưởng anh ta.
Có thể hắn là đồng bọn với Hitler, mục đích Kim Moon Sik làm vậy chính là để ly gián Yang Sin, Jung Woo và Moon Ho. Sau đó ông ta còn nói với cô rằng người sát hại bố cô năm đó chính là bố của Jung Woo. Lúc này, Yang Sin nhớ lại lần đầu mình gặp Jung Woo. Ngày đầu tiên tôi gặp Jung Woo, anh ta đã lấy móng tay của tôi, có phải ông ra lệnh anh ấy làm vậy không? Moon Ho cũng phát hiện chuyện này không giấu nổi nữa. Vốn dĩ ông muốn tìm cơ hội thích hợp nói sự thật cho Yang Sin, nhưng sợ cô sẽ càng hiểu lầm thêm nên đành nói ngay lúc này. Che Yang Sin, mẹ con vẫn còn sống. Người đó là chị dâu của ta, cũng là người hôm nay cháu chưa gặp được. Choi Myung Hee chính là mẹ cháu, hơn nữa tên thật của cháu là Oh Jian. Yang Sin này đang trốn trong một góc gọi điện cho bạn trai. Jung Woo lúc này vừa đi đường quyền với vài tên giang hồ lỏ vừa trả lời hết những câu hỏi của người yêu. Anh đang ở cùng ai vậy? Không, anh đang dọn dẹp thôi. Xảy ra chuyện gì vậy? Mẹ ruột em vẫn còn sống. Đúng lúc đó, Jung Woo bị người ta đánh lén. Anh chỉ đành cúp máy trước, cho bọn này ăn hành lên bờ xuống ruộng. Lúc này Jung Woo đang điều tra chuyện của bố mình năm xưa. Anh muốn biết rằng bố mình có phải hung thủ sát hại bố Yang Sin hay không. Anh đang tìm một người cảnh sát tên là Gye Ong Chun. Bởi vì Yang Sin nhận được quá nhiều thông tin trong ngày hôm nay nên cô không thể chịu nổi. Cô đành trốn trong góc nhà. Sau khi Jung Woo giải quyết mọi việc xong xuôi liền tới tìm Yang Sin. Thấy Yang Sin đang thấy thất trong nhà, anh vội chạy tới ôm cô vào lòng an ủi. Nhưng cô không đáp lại anh. Jung Woo cũng cảm thấy cô có gì đó không đúng. Lẽ nào em đang giận anh chuyện gì sao? Jung Woo còn tưởng Yang Sin chưa chấp nhận được sự thật mẹ mình vẫn còn sống. Khi anh thấy bằng chứng bố cô bị hại, anh mới biết Yang Sin đang đau lòng chuyện gì vì chuyện này sao? Chuyện gì? Chuyện bố anh đã sát hại bố em. Hóa ra anh cũng biết chuyện này sao? Anh biết. Khi anh lại gần cô, phản ứng của Jeon Sin khiến Jung Woo bối rối. Họ nói bố anh bị tình nghi chứ không giết người. Chắc chắn ông ấy không làm vậy đâu, nên bây giờ anh vẫn đang tìm bằng chứng. Được, anh hiểu rồi. Sau khi rời đi, Jung Woo lại tiếp tục hành trình tìm kiếm Jung Chun. Lúc này, Min Ja cũng báo cho anh biết, hiện tại thuộc hạ của Kim Moon Sik cũng đang tìm ông ta, bởi vì trong tay Jung Chun có đoạn ghi âm chứa thông tin về bố Jung Woo. Moon Sik muốn hủy đoạn ghi âm đó đi, nếu như đoạn ghi âm đó bị lộ ra thì sẽ ảnh hưởng tới cả đám bọn chúng. Hơn nữa nó còn có thể xóa sạch tội lỗi cho bố anh. Sau khi Jung Woo tìm thấy Jung Chun, anh nói với ông ta rằng ông muốn gì cũng được, chỉ cần giao đoạn ghi âm đó cho tôi. Nhưng Jung Chun muốn lợi dụng nó để làm giàu, nếu như giao cho Kim Moon Sik thì có thể ông sẽ thành triệu phú. Nhưng Jung Woo biết rõ tính cách của Kim Moon Sik, chỉ cần giao đoạn ghi âm đó ra thì sẽ lập tức bị bịt miệng ngay. Lúc này, đàn em thông báo cho Kim Moon Sik rằng Gye Ong Chun và Hyo Le đã gặp nhau. Bây giờ có thể ra tay xử lý cả hai. Không ngờ cuộc nói chuyện này đã bị Myung Hee nghe được. Bà đã lắp máy nghe lén trong phòng chồng mình, bởi vì bà phát hiện chồng mình có gì đó sai sai. Sau khi biết tin, Myung Hee lập tức gọi điện cho Moon Ho. Alo, chị Myung Hee à, em có biết Jung Woo không? Con trai của Jun Suk Seo Jung Woo ấy. Hình như cậu ta đang gặp nguy hiểm, mau gọi điện cho Jung Woo ngay. Yang Sin vội vàng gọi điện cho Jung Woo báo rằng người của Kim Moon Sik đang tới. Cùng lúc đó, Min Ja cũng nhận được tín hiệu khả nghi. Bà bảo Jung Woo mau rời khỏi đó. Hơn nữa bà đã báo cảnh sát rồi. Lúc này thuộc hạ của tên Kim Moon Sik đã tới. Tên Jung Chun muốn chạy trước, nhưng Jung Woo đã bắt được hắn. Hai người chạy ra ngoài cửa nhà thờ. Họ bị thuộc hạ của Kim Moon Sik bao vây. Moon Ho và Yang Sin cũng trên đường tới đó, bởi vì đối phương có quá nhiều người nên Jung Woo cũng dần đuối sức. Jung Chun nhân cơ hội đó chạy mất. Đúng lúc đó, một chiếc xe màu đen đuổi tới, một người cầm cây gậy sắt bước xuống. Jung Chun tưởng rằng người ta tới cứu mình liền chỉ về phía Jung Woo. Jung Woo nhìn thấy cây gậy sắt liền cảnh cáo Gye Ong Chun nguy hiểm. Anh muốn xông lên nhưng bị cản lại. Lúc này, người cầm cây gậy sắt đánh thẳng vào đầu Gye Ong Chun. Đúng lúc đó, tiếng còi xe cảnh sát vang lên. Thuộc hạ của Kim Moon Sik vội vàng chạy mất. Jung Woo nhìn Gye Ong Chun nằm dưới đất mà không dám tin rằng người cuối cùng biết sự thật về bố mình đã ngỏng. Lúc này Yang Sin và Moon Ho cũng tới nơi. Yang Sin vội vàng chạy về phía anh, nhưng khi cô nhìn thấy cảnh anh đang ôm Gye Ong Chun cộng thêm chiếc gậy dưới đất, cô lại hiểu lầm Jung Woo chính là hung thủ. Khi Jung Woo đứng lên mới biết Yang Sin đã đứng đó từ bao giờ. Từ biểu cảm trên gương mặt cô có thể biết rằng cô đã hiểu lầm anh là hung thủ giết Gye Ong Chun. Người đàn ông này vội vã chạy vào nhà vệ sinh, nhìn đôi tay dính đầy máu của mình. Anh nhớ lại cảnh tượng ban nãy, Yang Sin hiểu lầm anh chính là hung thủ giết Song Chun. Khi Jung Woo về tới nhà, Min Ja đã kịp xâm nhập vào máy tính của anh rồi hỏi tình hình hiện giờ thế nào. Trước khi Park Song Chun chết, cậu có lấy được manh mối nào không? Ông ta nói một câu rất kỳ lạ, câu gì 391 là số sao 391. Khi Min Ja đã phân tích ba con số này thì Jung Woo có vẻ không mấy để tâm. Min Ja lập tức hiểu ra rằng tên nhóc này chắc lại sợ Yang Sin hiểu lầm mình đây mà. Bà bảo anh gọi điện cho Yang Sin giải thích, sau đó bà liền gọi luôn cho Yang Sin. Yang Sin đang thả hồn ở nhà thì nhận được điện thoại từ Jung Woo. Có chuyện gì vậy, anh Jung Woo? Nhưng khi cô cầm điện thoại lên nghe thì Jung Woo đã cúp máy. Cô tức giận sửa tên của Jung Woo trong danh bạ thành người nào đó. Như vậy sẽ không bị người khác phát hiện. Mặc dù Yang Sin vẫn còn rất nghi ngờ, nhưng cô vẫn mong Jung Woo sẽ nói thật với mình. Em đang làm gì vậy? Đang đợi anh gọi tới. Chê Yang Sin chỉ ít cũng phải gọi một cuộc chứ. Hỏi anh đi, bất cai chuyện gì cũng được. Hôm sau, Min Ja gọi điện báo cho Jung Woo biết hiện giờ Yang Sin đang ở nhà tên Kim Moon Sik. Hơn nữa thư ký Ô cũng ở đó. Jung Woo sợ Yang Sin xảy ra chuyện liền lập tức tới đó. Yang Sin cầm hoa đến tặng bà Myung Hee, cũng tức là mẹ ruột của cô, nhưng lúc này bà còn chưa biết cô là con gái mình. Bởi vì tình trạng sức khỏe của Myung Hee nên Yang Sin đành giấu chuyện mình chính là con gái bà. Yang Sin thấy mẹ liền không cầm được nước mắt, nhưng mục đích cô tới đây là để phỏng vấn về vụ án cha mình bị sát hại năm 1992. Không ngờ thư ký Ô đã phát hiện ra cô, ông ta lập tức báo cho ông chủ.
Theo tôi thấy được có lẽ Yang Shin đã biết quan hệ của mình với Myung Hee rồi, nhưng tôi không biết bao giờ cô ta sẽ nói ra. Nếu như vợ Kim Moon Sik biết sự thật thì anh cũng tỏi đời theo đó. Vậy giờ phải làm sao đây? Thư ký Ô còn chưa nói xong thì Jung Woo đã xuất hiện sau lưng ông ta. Sau đó anh còn cướp lấy điện thoại của ông. Xin chào, ông chủ, tôi nên tìm ông ở đâu được đây? Lập tức xử lý chiếc điện thoại đó ngay. Sau khi ông Dung để cúp máy, Jung Woo bèn đút điện thoại của thư ký Ô vào túi, rồi bắt đầu lục tìm chứng cứ trong phòng. Cùng lúc đó, Myung Hee kể chuyện mình làm mất con gái thế nào cho Yang Shin nghe. Đôi chân của bà biến thành như vậy cũng là do một người tên Park Dung để làm. Nói tới đây, bệnh cũ của Myung Hee lại tái phát. Yang Shin sợ hãi vội vàng ấn nút gọi người. Y tá ở phòng bên lập tức chạy qua. Mỗi lần nhắc tới con gái Oh Jian, bà Myung Hee đều trở nên rất kích động. Thấy vậy, Yang Shin chỉ đang rời đi trước khi đi cô còn thấy bánh trái bày đầy bàn. Vì hôm nay chính là sinh nhật của Yang Shin, mỗi năm đúng vào ngày này, bà Myung Hee đều đích thân xuống bếp làm bánh. Yang Shin cảm động cầm một miếng bánh rồi rời đi. Jung Woo lục tìm một hồi mà không thấy chứng cứ gì có ích. Sau đó anh vô tình phát hiện một bưu phẩm được gửi tới cho Kim Moon Sik. Anh vốn không để ý lắm, nhưng anh đột nhiên nhìn thấy bên trên ghi mã số lọ cho cốt của sư phụ mình. Jung Woo nhớ ra con số 391 mà Gie Ong Chun nói. Người cười nhiều chưa chắc đã là người vui. Yang Shin thả hồn bay trong gió lom rom thẫn thờ bước. Đúng lúc đó, Jung Woo đột nhiên xuất hiện. Yang Shin nói rằng vừa rồi cô đã gặp được mẹ ruột, nhưng không biết nên mở lời ra sao, bởi vì bệnh tình của bà đang rất nghiêm trọng, mà cô còn rất nhiều điều muốn hỏi. Em có thể hỏi anh không? Được thôi, Jung Woo à. Anh từng giết người sao? Không, em biết ngay mà. Sau đó, hai người vui vẻ nắm tay nhau đi dạo. Lúc này, Minja báo tin cho Jung Woo biết rằng số hiệu lọ cho cốt của bố anh vừa hay là 391. Moon Ho cũng đoán rằng đoạn ghi âm được giấu ở đó. Khi Jung Woo và Yang Shin đang cùng nhau tới đó thì phát hiện có 3 chiếc xe khả nghi bám theo. Chúng đang theo dõi chúng tôi. Yang Shin, cháu mau ở lại đó đi, cháu đi theo chỉ tổ tạo thêm gánh nặng cho Jung Woo. Cũng không chắc, thím Minja tuyệt vời nhất. Jung Woo nói rằng phải điều tra thân phận của những người kia đã. Anh còn dặn Yang Shin nếu như anh bị cảnh sát bắt được thì cô phải giả vờ không quen anh. Minja ngồi nghe mà tức cái mình khi cặp đôi mới nhú cứ ân ân ái ái. Thật là quá đáng với người được đặc ân độc thân 45 năm như bà. Moon Ho nghe vậy cũng bất lực. Sau khi xuống xe, Dung Hoo đeo kính thông minh vào, nhìn anh cứ như hóa thành con ăn. Anh phát hiện chiếc xe đen khả nghi đang đỗ phía trước. Thế là anh cùng Yang Shin đi tới đó. Yang Shin đứng lại chỗ cửa sổ soi gương. Jung Woo nhận cơ hội đó gãi đinh xuống bánh xe. Yang Shin vẫn còn đang thu hút sự chú ý của họ. He he, Yang Shin à, chạy thôi, chạy hướng nào? Về phía trước. Người trên xe muốn xuống xem xét tình hình liền bị Jung Woo nhanh tay chụp ảnh lại. Sau đó anh đóng cửa lại, người ngồi cạnh cũng bị chụp ảnh như vậy. Jung Woo nhanh chóng gửi ảnh cho Minja. Sau đó một cuộc truy đuổi bắt đầu. Đúng lúc đó Yang Shin bị một chiếc xe cản lại. Thấy người trên xe là đồng nghiệp với Jung Woo, cô liền vội trèo lên xe, nhưng không ngờ cô ta lại xuống xe khiến Yang Shin bất ngờ. Ngay sau đó Jung Woo đi tới vội vàng lái xe rời đi. Minja thấy ảnh của những người này rất lạ, muốn điều tra thân phận cũng phải tốn thời gian. Sau đó Jung Woo và Yang Shin tới nơi đặt cho cốt. Những người áo đen cũng theo tới đây, xem ra họ đến vì đoạn ghi âm đó. Hai người cùng nhau tìm lọ cho cốt được đánh số 391. Đó đúng là hũ cho cốt của bố Jung Woo. Anh giới thiệu Yang Shin với bố mình. Yang Shin cũng ngoan ngoãn chào bố chồng. Không ngờ Jung Woo lại tìm được một ổ cứng ở đó thật. Những kẻ áo đen vẫn đang theo dõi gắt gao. Jung Woo lén lúc sau cái ổ cứng cho Yang Shin cất đi. Khi hai người rời đi, đám người đó cũng vội vàng đi theo. Lúc này Minja đã nhanh tay gọi điện tới đồn cảnh sát. Tôi là người vừa gọi điện tới, giờ chúng đang ở cửa ra vào, hình như chúng là mafia đó. Tôi chính tài nghe thấy chúng nói muốn bắt các cô gái đó đi. Yang Shin và Jung Woo vừa ra khỏi cửa thì đã bị đám người đó bao vây. Chúng nói muốn lấy đoạn ghi âm đó đi. Jung Woo thấy xe cảnh sát đang tới liền dặn Yang Shin nhắm mắt lại. Anh nhanh chóng phá vòng vây tạo đường cho cả hai cùng chạy. Này, Yang Shin, ném qua đây. Đám người đó thấy Yang Shin lên xe cảnh sát bèn chuyển mục tiêu sang Jung Woo. Bên cạnh khác, người đồng nghiệp đê dông của Jung Woo cũng tới phòng làm việc của Moon Ho. Lúc này, Moon Ho cũng bắt đầu phát trực tiếp, nội dung chính là bản ghi âm trong phòng thẩm vấn của Seo Jun Suk năm 1992. Lúc này, Jung Woo đã bị dồn đến đường cùng, thậm chí còn bị người ta đánh. Tại sao Hitler võ công cao cường giờ lại trở nên yếu đuối như vậy? Người đàn ông này là mật vụ Susan 0175, nhưng hiện tại anh ta đang bị người khác vây đánh trong một con ngõ cụt. Tại sao Hitler giờ lại trở nên yếu đuối như vậy? Là do ảnh da rẻ ư? Không, anh hóa con nai vàng ngơ ngác đang điều tra vụ án của bố mình 20 năm trước, sau đó vô tình tìm được đoạn ghi âm do ông để lại. Trong đó nhắc tới một người tên Park Jung Dae, đám người này chính là thuộc hạ của hắn ta, như vậy mới có thể vén được bức màn sự thật. Kế hoạch của anh là như này, đầu tiên để cho DAE Yeong đi lấy đoạn ghi âm trước, còn anh và Yang Shin chỉ đánh lạc hướng đám tay sai. Nhưng khi DAE Yeong giao đoạn ghi âm cho Moon Ho, nội dung họ nghe được là bố cậu Seo Jun Suk không phải kẻ giết người, mà ông ấy chính là người báo án. Ông ấy báo rằng Oh Gyu Han bị lão Park Jung Dae sát hại, ông ấy chỉ cầm chứng cứ đi báo án thôi. Vậy nên đoạn ghi âm đó không phải là lời nghi phạm, mà là lời người báo án. Nội dung trong đó chính là cách lão già Park Jung Dae đã sát hại bố Yang Shin thế nào. Vậy nên bố Jung Woo không phải là hung thủ. Nghe tới đây anh cũng thở phào một hơi. Sau đó Yang Shin cũng mỉm cười với anh. Đây là bằng chứng tố cáo lão cáo già Park Jung Dae. Kế hoạch của họ là tìm được lão già Park Jung Dae. Thế nên Jung Woo mới giả vờ chịu thua. Đám thuộc hạ đưa Jung Woo tới đó. Lúc này, Moon Ho cũng chuẩn bị phát sóng trực tiếp. Khi ông Park xuất hiện, Jung Woo đã nhanh chóng ghi âm lại. Minja cũng chuyển đoạn video cho Moon Ho. Cứ như vậy, bản tin biến thành phát sóng trực tiếp tại hiện trường.
Mục đích của họ rất đơn giản, chính là muốn công khai mặt của Park Jung Dae với tất cả mọi người. Lúc này, Moon Ho cũng công khai đoạn ghi âm, hóa ra vào 20 năm trước, Seo Jun Suk, Oh Ji Han và Kim Moon Sik sau khi tốt nghiệp đều trở thành phóng viên. Họ muốn điều tra chuyện Park Jung Dae rửa tiền, nhưng không ngờ khi đang chụp ảnh lại gây ra tiếng động lớn khiến thuộc hạ của ông ta chú ý. Oh Ji Han quyết định dụ chúng đi chỗ khác, thằng khốn kia mày đang làm gì vậy hả? Nhân cơ hội đó, Seo Jun Suk đã kịp lấy được chứng cứ. Sau khi về tới nơi, anh nói với Kim Moon Sik hiện giờ Oh Ji Han đang gặp nguy. Anh nhờ Moon Sik khởi động sẵn xe còn mình quay lại cứu Ji Han. Kim Moon Sik nhìn thùng dầu cảm thấy có gì đó không đúng lắm. Lúc này Jun Suk quay lại thấy đám người đó đã hành hạ Ji Han tới chết. Anh định xông lên nhưng bị Moon Sik cản lại. Moon Sik sẵn anh không được kích động, nhưng Jun Suk không cam tâm khi thấy bạn mình chết thảm liền xông ra chụp bằng chứng lại. Sau đó, anh bị Moon Sik kéo lên xe rồi rời khỏi đó. Theo Jun Suk tới đồn cảnh sát báo án, người cảnh sát năm ấy chính là Jong Chun. Khi họ đang ghi âm cuộc thẩm vấn này, Park Jung Dae đã lợi dụng chức quyền để sai người tới bắt Jun Suk đi. Ông ta tìm thấy Kim Moon Sik nhờ vào biển số xe, sau đó cho người đánh đập dã man ép anh cho lời khai giả. Tôi thấy rồi, là Jun Suk đã sát hại ông Ji Han. Đoạn ghi âm tới đó là dừng. Bây giờ mọi chuyện đã kết thúc. Jung Hu chỉ muốn quay về cuộc sống bình thường. Vậy cứ thử đi, chúng ta cứ sống như người bình thường. Em sẽ ở bên anh chứ? Đương nhiên rồi, nhưng họ không biết rằng lúc này Kim Moon Sik đang âm thầm lên kế hoạch. Mục tiêu của ông ta chính là Hitler, Jung Hu. Người đàn ông này định xuống xe về nhà thì bị một đám người bao vây, sau đó bị chúng đánh ngất. Cùng lúc đó Jung Hu và Yang Sin đang tới nhà Moon Ho chơi thì bị một luồng sáng làm cho chói mắt. Mình lướt qua đời nhau phải không em ơi? Jung Hu cảm thấy có gì đó không đúng, anh cảm thấy chiếc xe đó rất khả nghi, thấy xe của Moon Ho đỗ gần đó, anh vội vàng xuống kiểm tra tình hình. Không ngờ lại thấy một chiếc máy ảnh rơi dưới đất, chiếc máy ảnh đó chính là của Moon Ho. Anh có dự cảm không lành liền vội vàng quay lại xe gọi cho bà Minja. Jung Hu lập tức nhờ Minja theo dõi định vị trên điện thoại rồi quay sang nói với Yang Sin, hình như ông ấy bị bắt cóc rồi, em định làm gì, theo anh đi hay là ở nhà đợi, nhất định phải đưa ông ấy quay về nhé. Sau khi Jung Hu rời đi, Yang Sin định lên nhà Moon Ho xem xét tình hình, không ngờ khi đợi thang máy thì thư ký của Kim Moon Sik cũng xuất hiện. Yang Sin định rời đi nhưng bị bọn chúng bao vây, cùng lúc đó đám người kia lấy điện thoại của Moon Ho giao cho một người khác. Sau đó chúng tách nhau ra, mà tín hiệu Minja theo dõi là định vị trên điện thoại Moon Ho. Jung Hu cũng đi theo chỉ dẫn của bà, cuối cùng anh đi theo định vị tới tòa soạn của họ. Vừa vào tới nơi đã nghe tiếng chuông reo, Jung Hu lần theo tiếng chuông tới phòng phát sóng, anh vừa bấm nghe. Xin chào anh Seo Jung Hu, hay là Hitler đúng chứ? Tôi có chuyện muốn nhờ anh bất cứ giá nào cũng được. Nhưng khi Jung Hu định rời đi thì vô tình nhìn thấy đoạn băng ghi lại cảnh Moon Ho ngất xỉu. Jung Hu do dự một lúc lâu, đúng lúc đó tiếng chuông lại vang lên. Ông muốn tôi làm gì? Hãy đem tin tình báo từ Nga tới cho tôi. Vì không muốn Moon Ho bị thương, Jung Hu chỉ đành thỏa hiệp với ông ta. Anh tìm kiếm khắp phòng làm việc. Bên cạnh đó, Yang Sin cũng bị thư ký ô bắt giữ. Cho dù Yang Sin hỏi gì, ông ta cũng ngoảnh mặt làm ngơ, dường như đang đợi lệnh từ ai đó. Lúc này, Yang Sin đột nhiên nhớ tới chiếc vòng cổ của mình. Đây là quà sinh nhật Jung Hu tặng cô, còn dặn rằng khi nào gặp nguy hiểm hãy ấn vào nó. Bà Minja sẽ nhận được tín hiệu phát ra từ phía Yang Sin. Ở đây, nhà Kim Moon Ho, đáng lẽ là cô ấy đang ở đó đợi tôi, chắc là gặp phải ai đó rồi. Lúc này Jung Hu đột nhiên nhớ ra chuyện gì đó. Hôm đó, anh vô tình nhận được một cuộc điện thoại. Lúc đó, anh còn đang mơ ngủ nên đã bảo đối phương là gọi nhầm số rồi. Yang Sin đã nhanh chóng lấy được điện thoại, anh cố nhớ lại nội dung của gọi khi ấy. Này bà thím, từ Russian phát âm giống với cái gì? Dùng phát âm tiếng Nga phỏng lời chửi rủa trong tiếng Hàn, mày nhìn cái chóa gì? Đầu anh nhảy số nhớ ra điều gì đó, vội vàng chạy tới bàn làm việc của Yang Sin tìm đoạn ghi âm của gọi đó. Jung Hu vội vàng quay về phòng phát sóng. Sau khi xác nhận với đối phương, người đàn ông đó lại yêu cầu tiếp một việc. Nhiệm vụ thứ hai, nhiệm vụ này rất đơn giản, nói những thông tin cậu nhận được trước ống kính. Sau khi Jung Hu nhận được thông tin bèn cười khẩy rồi rời đi. Khi anh vừa định bỏ đi thì màn hình lại chiếu đến cảnh Yang Sin. Lúc này thư ký ô lấy một chiếc kim tiêm và bình thuốc màu trắng bày ra trước mặt cô. Jung Hu biết rõ trong bình trắng kia là gì, bởi vì lúc trước sư phụ anh cũng từng bị sát hại như vậy. Đúng là người đàn ông mạnh mẽ nhưng khi đụng vào người họ yêu thì họ liền yếu đuối ngay. Tôi đã bảo Dae Jong tới đó rồi, cậu ở đó kéo dài thời gian đi. Tôi cho cậu 10 giây. Tích tắc, tôi tên là Seo Jung Hu, vụ giết Jong Chun ngày 27 tháng 7 sau một nhà thơ, vụ án sát hại là do tôi làm, vì hắn ta dây dưa không trả nợ, cho nên chúng tôi đã cãi nhau, tôi đã cầm ống sắt bên cạnh đánh hắn ta. Tôi Seo Jung Hu là kẻ giết người. Cô gái vừa về tới nhà đã bị bạn trai dọa sợ. Cô hỏi anh làm sao mà vào được đây, Jung Hu nói anh trèo cửa sổ. Nói xong anh liền ôm chầm lấy cô, nhưng không ngờ Yang Sin lại đẩy anh ra và cảnh cáo anh giữ khoảng cách. Chúng ta lên giường rồi nói, từ từ nghe em nói đã, tới nhà bạn gái thì phải đi từ cửa vào. Anh biết rồi, nào giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu lại. Yang Sin còn chưa nói xong, Jung Hu đã nhanh chân nhảy qua cửa sổ, nhưng từ hôm đó trở đi Jung Hu không xuất hiện thêm lần nào nữa, thậm chí gọi điện cũng không nghe. Yang Sin không tài nào liên lạc được với anh, nhiều lúc cô còn tự ảo tưởng Jung Hu đang ở trong phòng mình, nhưng mở cửa ra lại chẳng thấy ai, thậm chí cô còn ngó ra ngoài cửa sổ xem xét tình hình. Vậy tại sao Jung Hu lại đột ngột biến mất như vậy? Bởi vì lần trước anh bị ép đầu thú mình đã sát hại Park Jong Chun. Người đứng sau chính là lão già Park Jong Dae, ông ta muốn Jung Hu trở thành thuộc hạ của mình, chỉ cần anh ngoan ngoãn nghe lời. Đoạn ghi âm đó sẽ không lọt vào tay cảnh sát, vì không muốn liên lụy tới Yang Sin nên anh đành cắn răng chịu đựng, cam chịu một mình. Lúc này, Jung Hu cũng không rảnh rỗi, anh muốn tiêu hủy đoạn ghi âm đó, thế là Jung Hu và Minja bắt đầu công việc của mình.
Đầu tiên là phải tìm xem căn cứ của chúng ở đâu. Anh đặt thiết bị theo dõi lên xe của người đàn ông đeo kính. Nhờ có sự chỉ dẫn của Minja, anh đã tìm được tới chỗ này. Cuối cùng anh lén lút đột nhập vào xe của hắn, lấy đi chiếc thẻ nhớ trong camera hành trình, sau đó giao lại cho Minja. Thật ra Jung-woo và Minja chưa từng gặp nhau nên anh không biết mặt bà thế nào. Mỗi lần gửi đồ đều nhờ Dae Jong tới nhận dùng. Sau đó Jung-woo ở căn cứ đợi chờ cơ hội tấn công. Sau khi nhận được chiếc thẻ nhớ, Minja bắt đầu phân tích nó. Không ngờ khi đang phân tích thì trúng kế của tên đeo kính. Hắn ta đã biết được vị trí của Minja, liền lập tức sai người tới bắt bà. Lúc này Jung-woo đang ngồi chờ trong xe thấy chúng đi xuống cũng không nghi ngờ gì. Anh chỉ nghĩ rằng mình có đủ thời gian lên trên tìm đoạn ghi âm tự thú. Anh quang minh chính đại đi vào tòa nhà đó, vừa đi còn vừa hỏi Minja có phải ở đó cũng có nhiều máy tính như ở đây không. Lúc này anh mới phát hiện ra định vị trên bản đồ, liền tò mò hỏi chàng trai ngồi cạnh, đây là đâu thế? Hình như mọi người đang tới đó, nếu cậu không Tây Phương cực khổ đấy. Hitler, cái gì cơ? Hacker của Hitler, ba thím, địa chỉ của bà là số 23 đến 1 sao cậu biết? Này, Yang Sin vừa về tới nhà đã thấy bố và chú bị trói chặt. Vài tên áo đen xuất hiện sau lưng cô, Yang Sin muốn trốn vào quầy pha chế nhưng bị chúng cản lại. Đúng lúc đó, một người đàn ông xuất hiện phía sau cầu thang. Yang Sin sợ hãi lấy túi đập anh ta, không ngờ người đó là Jung-woo, lần sau nhìn kỹ rồi hãng đánh chứ, em nhắm mắt lại đi. Sau đó Jung-woo liền vô ảnh cước đá bay tên áo đen, cho bọn chúng ăn 2-3 tô cơm. Yang Sin vội vàng cởi trói cho bố và chú. Khi thấy họ ra đấu với nhau, bố Yang Sin vô cùng bất ngờ. Đây là Jung-woo nhát gan đó sao? Sau khi giải quyết xong mấy người đó, Jung-woo trói họ lại rồi bảo Yang Sin báo cảnh sát, tố cáo họ xâm nhập trái phép. Lúc này ông Jisoo mới tò mò tới hỏi Jung-woo. Yang Sin đứng ra giải thích mọi chuyện cho bố và chú mình, còn nói cô đã tìm được mẹ ruột, thậm chí còn tìm ra sự thật đằng sau vụ án của bố mình. Jung-woo không có nhiều thời gian giải thích, anh nói với Yang Sin rằng vì an toàn của họ, nơi đây sẽ trở thành nơi họ làm việc, bởi vì chỗ ở của Minja đã bị hội Kim Moon Sik phát hiện. Nói xong anh liền rời đi. Đúng lúc đó, 5 giây thôi nhé, mau lên đó, anh biết rồi, nhớ ăn cơm đúng giờ và nghe lời bố nhé, hãy ăn bữa tối ngon lành nha. Anh ấy thú vị nhỉ. Sau đó Jung-woo liền tới đón bà Minja. Tối hôm qua chỗ ở của bà đã bị đám người Kim Moon Sik phát hiện. Chúng lập tức phái người của Double Tutti tới bắt bà. Jung-woo biết tin liền lập tức chạy qua. Bà Minja cũng mau chóng thu dọn hết đồ nghề của mình đi, reset hết đống máy tính, cuối cùng giả vờ thành bà lao công rời đi. Trên đường đi bà vô tình đụng mặt đám người của Double Tutti, cứ tưởng sẽ tẩu thoát thành công, ai ngờ lại bị một người đụng phải làm rơi một cái ổ cứng ra ngoài. Bà thím ơi, khốn nạn! Khi tên đó đuổi theo định bắt Minja lại thì Jung-woo cũng đuổi tới nơi. Anh lại tiếp tục đi đường quyền vào hắn. Đám người áo đen vội vàng xông qua đó nhưng bị Jung-woo chặn cửa lại. Chuyện gì vậy? Bà là Minja sao? Thế thì sao chứ? Sao bà lại ăn mặc thế này chứ? Bà thím, lúc này Moon Ho bị người ta cho ăn cháp dưới bãi đậu xe. Ông nhận được một cuộc điện thoại tố cáo Park Jung Dae, thấy một cô gái trên xe, ông liền đi qua hỏi thăm tình hình. Đúng lúc đó cô gái mở tay ra, bên đó viết mấy chữ, xin hãy giúp tôi. Ông không do dự lên xe ngay. Cô gái cũng vô tình ngã vào người Moon Ho, không ngờ có người đứng bên ngoài chụp ảnh lại. Khi bị Moon Ho phát hiện ra, chàng trai chụp ảnh vội vàng bỏ chạy, cô gái kia cũng vội vàng chạy đi. Moon Ho xuống xe muốn đuổi theo chàng trai kia, nhưng anh ta đã biến mất lúc nào không biết. Yang Sin nghe được cuộc trò chuyện của bạn trai và Minja, cô không kìm được nước mắt vì xúc động. Đoạn ghi âm Jung-woo bị ép thú nhận tội giết người giờ đã tới tay cảnh sát. Anh giờ là đối tượng bị truy nã vì không nghe lời ông trùm đứng phía sau. Từ ngày bị truy nã, anh không ngừng truy lùng tung tích của ông ấy. Kim Moon Sik theo lời ông trùm nên đã giao đoạn ghi âm đó cho phía cảnh sát. Yang Sin nhớ lại lúc mình bị bắt thì mới nhận ra có lẽ vì mình mà Jung-woo đã bị bọn cặn bã xã hội kia bắt ép nhận tội. Giờ cô không giúp được gì nhưng cô muốn đồng hành cùng bạn trai mình. Trước khi bị bắt thì cả hai sẽ cùng nhau tìm và bắt lão già mất nết đó, bởi ta nói không người già nào cũng đáng kính trọng mà. Chưa biết bắt được không mà Yang Sin đã có backup, nếu không được thì cả hai vượt biên cao chạy xa bay. Giao án chạy trốn hết sức là vô tri. Jung-woo nghe hiểu được tấm lòng của bạn gái nhưng anh làm sao có thể để bạn gái mình suốt ngày trốn chui trốn nhủi cơ chứ. Đối diện tình cảm của cô, anh quyết định sẽ đi tìm lão già điên đó. Cầm chiếc điện thoại chứa bằng chứng phạm tội của lão ta, muốn dùng nó lấy sự tin tưởng. Anh còn nói thêm anh đã cướp nó từ tay Moon Ho, cứ thế anh thành công gia nhập Double Tutti. Mặt khác bằng chứng thật đã được anh nhờ Dae Jong đem đến cho Moon Ho và mọi người bên này xem. Sau đó người báo án điện thoại cho Moon Ho, cô ấy nói sẽ bay từ Trung Quốc sang đây để gặp Moon Ho vì có đồ giao cho ông. Nhóm Double Tutti bên này cũng đã nghe lén được tin tức đó. Mấy ní giang hồ bị Jung-woo đánh cay cú khi lần đầu thấy mặt anh, cà khịa, da rẻ rồi đánh lẫn nhau. Lão trùm thấy đã nhận được thứ mình muốn nên cũng không muốn giữ Jang-woo lại mà tìm cách xử lý. Bên này đang lắng lo việc cô gái kia qua đây mà không có visa thì chỉ được ở lại Hàn không quá 24 tiếng, hơn nữa không thể rời khỏi sân bay. Và họ chỉ có thể gặp cô ta ở sân bay. Moon Ho ra ý kiến đó là sẽ quay trực tiếp, vì đám du côn kia sẽ không dám phạm tội dưới ống kính máy quay trực tiếp. Muốn đánh kẻ điên thì mình cũng phải điên điên theo chúng. Jong Won đang đi vệ sinh thì dính nước tiểu lên áo. Minja bất ngờ đi vào hẹn gặp ông ta. Ông ấy là thám tử truy lùng tội phạm, trước đây ông ấy làm dưới trướng Minja. Ông ấy rất ngưỡng mộ dáng vẻ lạnh lùng khi làm việc của bà ấy, nhưng trong lần nhận nhiệm vụ và vô tình xảy ra sự cố nên Minja đã quay về ở ẩn làm một hacker lỏ kiếm sống qua ngày. Từ đó họ không còn nhìn liên lạc với nhau thường xuyên nữa. Lần này, bà ấy hẹn gặp là để cung cấp cho ông ta một số bí mật động trời còn hot hơn cả việc Jack O'Messi. Chuyển cảnh, ngay sau đó là băng nhóm Double Tutti, Jang-woo cũng được đưa theo để bắt cô gái báo án. Nhiệm vụ của cậu là sẽ bắt sống cô ấy. Còn việc thủ tiêu thì bọn chúng đã có sát thủ ở phía sau lo liệu. Hắn ta còn nói thêm chỉ cần làm xong nhiệm vụ lần này thì đoạn ghi âm kia sẽ được gỡ bỏ.
Jong-won cùng nhóm cảnh sát cũng đã trực chờ ở đây. Tất nhiên Jung-woo cùng mọi người cũng đã có một kế hoạch khác. Họ lần lượt chia nhau ra, Minja sẽ theo dõi hành động của Double Tutti, Moonho sẽ đi đón người báo án, Jung-woo thì sẽ sử dụng cái nét đẹp trai của mình để diễn. Yang-shin thì tạo dựng hiện trường để phỏng vấn và phát trực tiếp tin tức hot hòn hot này. Khi Moonho gặp được đối tượng, ông liền ra hiệu cho cô ấy lên tầng 2, sau đó kéo một cô gái lạ mặt để đánh lừa nhóm người đang theo dõi ông. Bọn chúng liền kéo đến và thấy cô gái đó không phải thì bọn chúng mới biết mình bị lừa và bắt đầu đi lục tung hết cả cái sân bay. Jang Hu cũng đã thay bộ outfit ngầu hết sảy con bà bảy để thi hành nhiệm vụ. Moonho mở máy tính để cùng anh em ở tòa soạn phối hợp phát sóng. Màn hình hiện lên cảnh Park Jung Dae thử thuốc trái phép lên người. Đồng thời Yang Shin bên này cũng đang phỏng vấn cô gái báo án về việc chúng thí nghiệm vi khuẩn sống lên cơ thể con người. Jang Hu đi vào, diễn cùng với Yang Shin. Cả ba cùng nhau ra ngoài, tên bốn mắt kia giờ mới biết mình đang bị mắc bẫy liền ra lệnh cho đàn em cướp máy quay của Yang Shin. Jung Hu liền lập tức qua bảo vệ nàng nhà mình, vô tình trong lúc hoảng loạn cô gái báo án lại đi về phía của tên sát thủ. Jung Hu bị đám cảnh sát vây lấy, anh liền cướp được một khẩu súng chĩa về tên sát thủ. Nhưng anh chưa kịp làm mình làm bẫy thì phía xa xa Jong-won đã nổ súng bắn vào Jung Hu. Anh liền ngã xuống ngay sau đó cùng với vũng máu lênh láng trên sàn. Yang Shin quỵ xuống lặng người. TV cũng bắt đầu đưa tin cảnh sát bắt giữ hết đám người của Park Jun Dae. Trong đó Hiller chính là sát thủ giết người được ông ta thuê nhưng anh ta đã mất mạng trong vụ án lần này. Jung Hu bên này vẫn chưa chết, anh ta cùng mọi người tận dụng việc này để thoát thân phận Hiller. Tất cả kịch bản đã được giải đơ biên hết rồi. Jong-won nổ súng là một phần trong kế hoạch, súng ông ấy cầm chỉ có tiếng nổ là to chứ không có đạn. Máu đã được anh nhà chuẩn bị sẵn, từ giờ Hiller đã mất chỉ còn lại Seo Jung Hu. Thân phận mới, cuộc sống mới, Yang Shin cũng đã nhận lại người mẹ bao năm xa cách của mình. Cả hai cũng bắt đầu cuộc sống hạnh phúc của riêng họ. Vẫn giáo án trèo cửa sổ vào nhà, thay vì cửa chính và cả hai cùng nhau đi lên ban công cho nụ hôn nồng. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.